Xin chào mừng mọi người quay trở lại với Have a Sip uống gì không. Cái tập này là tập rất là đặc biệt bởi vì là chương trình của Thúy Minh đã break 1 tháng. Ngay sau Tết thì cái tập cuối cùng của cái season trước ấy, cũng rất là cảm ơn những tình cảm của mọi người dành cho bác Trịnh Lữ. Bác Trịnh Lữ cũng kể với Thúy Minh là sau cái tập vừa rồi thì rất là nhiều các bạn trẻ nhắn tin cho bác, và cái số đó cũng là một số rất là đẹp để khép lại season đó của Have a Sip. Còn bây giờ chúng ta sẽ mở màn đến season tiếp theo của năm mới, lại để chào đón một cái ngày rất là đặc biệt cho phụ nữ nữa. Thì xin được chào mừng Hoàng Thúy Linh đến với Have a Sip. Chào chị Thúy Minh. Chào Have a Sip. Sao đầu năm nay là ở cái thời điểm này nhá, là chúng ta đã có tận 2 sản phẩm của Linh đã lên sóng, và vào đúng thì mình nhớ không lầm thì ngay đầu tháng 1 này, và cái này là khoảng cuối tháng 2, 20 tháng 2. Trở lại đường đua và cũng đến với một cái thời điểm đầu năm mới. Và mọi người cũng nói là năm nay thì có vẻ như câu chuyện đại dịch chúng ta đã sống chung với nó qua đi rồi. Cái tâm thế của Linh thế nào? Em nghĩ là em cũng thường thì mọi người sẽ thấy rằng là ở bên ngoài thì em rất là bình lặng, bình thản, có thể gọi là không có nhiều cảm xúc, nhưng mà bên trong rõ ràng là sẽ có rất nhiều những cơn sóng rồi. Tại vì nhưng mà đây là cơn sóng tích cực. Có nghĩa là mình sắp được trở lại với khán giả của mình rồi là may mắn rằng là mọi thứ cũng dần đi vào ổn định hơn. Thì mọi việc nó bình thường lại, không chỉ tốt cho mình mà tốt cho tất cả mọi người nữa. Thì cái điều đấy nó làm cho mình cũng hồi hộp, và em cũng nghĩ rằng là đây là một cái mà vinh dự của mình. Khi được mọi người yêu thương thì mình cứ tiếp tục cống hiến. Một người mà thực ra là có thể ở cái thời điểm này mình đã biết rõ hơn một chút cái câu mà Linh nói là được khán giả yêu thương, nhưng mà rõ ràng là cái bóng của cái album lần trước, đúng không? Mình sẽ tua lại một chút xíu, xin lỗi mọi người, vào đầu đã hơi, nhưng mà đúng là thì mình thấy là bây giờ thì có thể Linh đã vượt qua được cái đấy rồi, nhưng mà giả sử như chưa có 2 cái sản phẩm ở trên tay, đúng không? Thì cái sức ép của cái album Hoàng có là một cái gánh nặng không? Em nghĩ chị Thùy Minh đang hỏi cho rất nhiều người. Cái câu hỏi đấy nó bao hàm cho rất nhiều những cái thắc mắc của rất nhiều người mà em đã nghĩ rằng là họ cũng sẽ thắc mắc thôi. Tại vì bản thân em đã thắc mắc trước điều đấy. Nhưng mà em đã vắt tay lên trán và suy nghĩ rất là nhiều trong 2 năm mà mình cách ly ở nhà rồi mọi chuyện rồi sau album Hoàng 2019, đúng không ạ? Thì bây giờ là 2022. Thì em chỉ nghĩ rằng là tại sao mà em lại phải vượt qua Hoàng? Tại sao phải vượt qua nó? Nó là một kỷ niệm quá đẹp đi, và nó là một cái điều mà rất là may mắn khi mà thiên thời địa lợi nhân hòa đi. Tại sao em phải vượt qua nó? Em vẫn để nó ở đấy, nằm trong bảo tàng những cái điều tuyệt vời của cuộc đời em, và em lại bước tiếp chứ. Đúng. Đấy là quan điểm của em. Đúng. Mà ai cũng phải sống tiếp, và ai cũng phải bước tiếp. Những điều thú vị thì người ta thường nói rằng là nằm trong hiện tại và tương lai. Cái này quá hay. Thế nhưng mà cái này có nghĩ ngang ngay không? Hay là cũng là nhiều đêm gọi là trăn trở? Thực ra thì nó cũng không phải là một sớm một chiều. Tại vì ngay từ lúc em làm Hoàng thì em cũng không nghĩ rằng là Hoàng lại thành công đến vậy. Em nghĩ rằng là khi mà mình cứ sống hồn nhiên nhất có thể thì lúc cuộc đời mình nó thoải mái nhất. Mà khi cuộc đời mình thoải mái nhất, tâm hồn mình nó thanh thang nhất, thì lúc đấy nhạc nó mới hay được. Thì cuối cùng là gì? Cuối cùng là mục đích cuối cùng đâu phải là để chiến thắng. Mục đích cuối cùng là để có một cuộc đời ý nghĩa, vui vẻ. Và thôi thì ai cũng có những nỗi đau riêng. Thế thì mình, sau khi mình đã chữa lành được cho mình rồi, thì mình truyền được những cái tích cực cho mọi người để mọi người cùng khỏe lên không chỉ là cơ thể mọi người hay nói mà nó còn là tâm hồn nữa. Thì nếu mà mình làm được điều đấy thì mình sẽ lớn hơn. Chứ còn em không nghĩ đến cái từ chiến thắng nhiều quá. Tại vì vô hình chung cái câu hỏi đấy nó diễn ra khi mà rất nhiều người rằng là họ nghĩ đến cái chiến thắng nhiều. Tuy nhiên là cái đó nó là cái kết quả sau khi mà mình đã tận hưởng cuộc sống này rồi. Nếu nó đến thì tuyệt vời, còn gì bằng. Nhưng mà đâu phải là mình sống chỉ vì những cái đoạn kết, bởi vì kết thì là hết đời rồi. Cho nên là mình phải sống bởi cái quá trình mình đang sống, chứ không phải là bởi vì cái kết thúc cuộc đời của mình. Nghĩa là cái quan điểm đấy của em đã cứu sống em vượt qua rất nhiều những cơn sóng mà không chỉ là bên ngoài tác động vào, mà cơn sóng trong lòng em nữa. Thì em đã trăn trở, nhưng mà nó cũng 2 năm. Đến khi mà em bước vào cái cuộc sống tiếp theo, một cái sự thú vị mới, thì em nghĩ rằng là
chả ai làm gì thì mình cả, chỉ có tự mình làm gì mình thôi. Cũng không có ai quyết định đưa mình xuống hay lên được, nó chỉ đến từ những lựa chọn của mình khiến mình lên hoặc xuống thôi. Thế cho nên tại sao mà mình phải quá đặt nặng mọi thứ như vậy, và mình sẽ giữ nó trong bảo tàng của cuộc đời mình và mình sẽ bước tiếp. Ai nói thì mình không tin, nhưng mà Hoàng Thùy Linh nói thì mình tin. Tại sao hả chị? Thực ra khi mình nói đến bảo tàng, đúng không? Nó không phải là tại sao một cái bảo tàng nó khác một cái ngôi nhà bình thường. Nó phải có nhiều sự kiện, nó phải có đủ cái dây dặn của cuộc sống thì mình gọi nó là bảo tàng. Tất nhiên là ai cũng sẽ có một cái bảo tàng của riêng mình. Thế nhưng mà Linh là một người, thực ra mình nghĩ là showbiz quá hiếm hoi có bạn, đúng không? Mà tại sao thì mình nghĩ là không phải là cái này cũng không cần phải tranh cãi nữa. Mặc dù chả ai định là như thế, chả ai biết trước là con đường mình sẽ đi như thế. Nhưng mà có những cái người thì mình luôn tâm niệm một cái câu mà hồi còn trẻ mình nghe được, và nó thay đổi toàn bộ cái cách sống của mình. Mọi người nói rằng là mỗi người cuộc đời sẽ như một tấm thảm. Sẽ có những cái người mà cái tấm thảm ấy nó dễ đơn sắc, nó vẫn mềm mại, nó vẫn là một tấm thảm. Nhưng mà tại sao có những cái cuộc đời, những cái tấm thảm nó lại nhiều màu sắc đến như vậy? Thì mình chọn dệt cái tấm thảm cuộc đời mà. Thì mình có nhiều sự kiện, mình có nhiều cái diễn biến, và mình chấp nhận nhiều cái thử thách, thì tự dưng mình có nhiều màu sắc thôi. Quay về cái việc là chúng ta gặp nhau ngay trước ngày 8 tháng 3. Thì cái câu này không phải là cái câu mới của Thùy Minh, nhưng mà mình rất là hay hỏi khi mình gặp một số kiểu phụ nữ. Đấy là khi mà làm việc ấy, hay là đi đâu ấy, Linh nghĩ Linh là Linh hay là một người phụ nữ? Khi mà làm việc hay đi đâu ạ? Chắc em nghĩ em là em thôi. Em nghĩ em là em thôi. Em không quá phân biệt quá nhiều thứ về vấn đề là phụ nữ hay là đàn ông hay là một giới tính khác hay bất kỳ điều gì cả. Tại vì em chỉ nhìn chung rằng là đây là con người, và họ đang giống như là gần như là nắm giữ thế giới kiểu như vậy. Nếu mà đã có một cái quyền lực như vậy thì họ phải làm gì cho cái thế giới này tốt đẹp hơn. Deep đấy. Tại vì là khi đã có quyền lực rồi thì bạn phải làm được cho cái gì cho cái thế giới này nó tốt đẹp hơn, chứ không phải là dùng quyền lực đấy để mà phá tan thế giới này đi, hoặc là tạo cho bạn nhiều quyền lợi. Thì mới liên tưởng sang rằng là khi mà bạn đã được nổi tiếng rồi, đây là được nhá, ngày mai có thể mất. Bạn đã được người ta yêu thương rồi, ngày mai cũng có thể mất. Và em là người hiểu rõ điều đấy. Cho nên là cái sứ mệnh của bạn khi mà đã được những điều như vậy rồi thì bạn nên làm cái gì. Thì cái điều đó nó khiến cho cái giá trị sống của mình sau tuổi 30 ấy, càng ngày nó càng rõ nét hơn. Và mình đến đây không phải là bởi vì mình thuộc giới tính nào. Mình đến đây là vì mình là một con người. Mình được sinh ra là một con người, là một cái động vật mà đang có tầm ảnh hưởng trên thế giới và lead mọi thứ chẳng hạn. Thì vậy thì mình phải làm cái gì? Và những cái hành động của mình, những cái bài hát của mình, những cái lời nói mình nói ra, hay là những cái bước đi của mình, hay những cái cách hành xử của mình trong cuộc sống, nó nói lên cái lựa chọn của mình. Và cái lựa chọn đấy nó sẽ đưa đến, em nghĩ rằng là nó sẽ khiến cho mình trở nên to lớn hay là nhỏ bé, nó ở những cái điều đấy. Thế thì em nhiều đôi khi em hay nghĩ như vậy, và em ở nhà em còn nghĩ nhiều những thứ mà nó có thể là nó messy hơn nữa. Nhưng mà từ những cái nghĩ đấy em thấy em trưởng thành hơn. Cung thì cung sư tử này, đúng không? Chơi với bạn bè thì một người thuộc cung sư tử khác là hình như Mai Phương Thúy cũng cung sư tử có phải không? Và kể rằng là chị ơi, em chơi với cái Linh là lúc nào nó cũng phải lead bọn em. Không ạ, em không bao giờ ạ. Xong lại có kiểu leaders in entertainment này. Bạn là một người như thế nào khi mà bạn, mình cứ gọi là lãnh đạo người khác đi? Đây là một kiểu dạng tố chất không? Mình đang nói đến hai thứ nhá, là phụ nữ nhá, rồi lại là leader nhá. Em nghĩ rằng là cũng không phải là mình cố gắng lãnh đạo hay gì cả. Tại vì phụ nữ có một cái rất là hay, đấy là sự mềm mỏng. Mà em thì cực kỳ thích sức mạnh của nước. Nghĩa là mọi định dạng, nghĩa là mọi hình hài, nhưng mà đến khi mà tập trung vào thì nó vô cùng mạnh.
và nó còn bền bỉ nữa. Có thể bảo mà mòn một tảng đá rất là lớn chỉ bằng một giọt nước róc rách từ năm này qua năm khác. Thì đấy là một cái hình ảnh để em nói ra để có thể là khi mà mình tưởng tượng nó sẽ rõ nét hơn về những dòng nước. Thì cái sự lãnh đạo ở đây đối với em, trên quan điểm cá nhân của em, thì nó không phải là những điều to to búa lớn, hay không cần phải dùng những cái quyền lực như đấm đá, hay không cần phải làm những cái điều gì đấy nó khiến cho người ta phải sợ hãi, hay là như một chú sư tử gào thét lên. Không phải như vậy. Nó chỉ đơn giản rằng là mình làm những điều đúng đắn, mình nói những điều đúng đắn, và mình đi trên một con đường đúng đắn, và dần dần những cái điều ảnh hưởng đấy thì trong cái bộ não của con người chắc chắn là dù có trải qua nhiều điều, và đôi khi suy nghĩ rằng mình sẽ làm những cái gì đấy kinh khủng nhất, hay trừng phạt một ai đấy, hay là trả đũa hay trả thù một ai đấy, nhưng suy cho cùng thì thường rằng là cái phần tốt trong con người mình nó sẽ lên tiếng, và mình sẽ phải biết cách rằng làm sao để thuần hóa, chứ không phải làm sao để đánh nhau. Thì em đã suy nghĩ rất nhiều về cái chữ thuần hóa. Làm sao để mọi thứ đi theo ý mình, nhưng mà bằng một cách nhẹ nhàng, mềm mại. Bao nhiêu năm tháng, cần bao nhiêu thời gian cũng được. Nhưng mà cái kết quả mình đạt được nó vẫn là như vậy, nhưng bằng một cách mềm mại hơn. Thì trong tất cả những cái mà chị nói rằng là như bạn bè hay cái gì đấy, thực ra bạn bè em chơi thì chả thể nào mà lãnh đạo được tụi nó đâu, vì tụi nó đứa nào chả mạnh. Chả thể nào mà lãnh đạo theo cái kiểu đấy được đâu. Thế nhưng mà tụi em có những cái góc ở trong tâm hồn rất là tử tế và thấu hiểu nhau. Thì nếu mà mình nói chạm vào được cái điều đấy thì người ta sẽ nghe theo mà không cần phải dùng vũ lực. Và bởi vì đó là lý do vì sao mà trước khi mà mình muốn, mình phải làm đúng và sống đúng trước. Cái điều đó nó sẽ khó hơn, nhưng nếu mà được thì nó không chỉ tốt cho mình, mà nếu nhiều người cùng như vậy nó sẽ tốt cho cả một cái tập thể và cả một đế chế. Như vậy thì nó sẽ vui hơn, và con người thì nói chuyện với nhau không cần phải nói nhiều. Thì mình cũng là một người mà mình hay bị mạnh. Tức là mình và mất rất là nhiều thời gian để hiểu được cái câu mà Linh vừa nói, tức là sức mạnh của mình là sự nhẹ nhàng mềm mại, chứ không phải là việc là cố gắng mạnh như đàn ông hay là mạnh như phái mạnh. Không biết là cái hành trình của Linh thì trải qua như thế nào, nhưng mà với thì mình là một cái người mà hồi bé thì mình giống con trai, mình như con trai, mình thích chơi con trai. Thế, em thích chơi đá bóng, em thích chơi nặn đất, rồi em thích trèo cây, rồi em thích làm những cái điều rất là đấy, nhưng mà vô hình chung mình bị ép vào một cái trạng thái là thế thì tôi cũng sẽ chịu đau giỏi như con trai, tôi sẽ mạnh và có khả năng. Và đến một cái lúc mà thực ra cái này đến tận lúc mà thì mình có cái em bé đầu tiên mình mới nhận ra là ok, hóa ra là cái sự là phụ nữ là cái việc là nó mềm lại, nó nhẹ lại. Tại vì thực ra với một đứa trẻ con mình không thể gào thét hay là không thể ra lệnh ấy. Thì mình đúng là về gọi là cái nguyên sơ nhất của cái việc là phụ nữ. Nhưng mà Thùy Minh tò mò là nếu mà ở Linh thì có ngay lập tức nó có phải là một kiểu dạng bản năng mình nhận ra cái điều đấy, nhìn nhận ra cái sức mạnh của mình là sự mềm mại nó từ sớm không? Thực ra cũng không phải lúc nào mình cũng có thể mềm mại được, chắc chắn là như vậy. Và cũng không phải là, nó là tùy từng trường hợp. Có những cái biện pháp mà mình dùng mình cần phải linh động. Có nghĩa rằng là nếu như mềm mại quá mà thực sự họ không hiểu thì đôi lúc phải thẳng thắn xong lại mềm mại. Có nghĩa rằng là mình sẽ phải linh động mọi thứ như thế. Tại vì có những cái cuộc sống và môi trường khác nhau, con người khác nhau và những cái sự giáo dục khác nhau. Tuy nhiên là cái điều đấy nó sẽ khiến cho mình gặp, có thể với một cách này với một người này rất là ok, nhưng với người khác thì là mình phải dùng cách khác chẳng hạn. Đấy là do cái cá tính của mỗi người khác nhau, cho nên là cái tùy cơ ứng biến nó rất quan trọng. Còn thực sự là em phải cân bằng rất là nhiều. Tại vì nếu như không cân bằng ấy, thì mình sẽ phát điên. Mà một khi mà mình đã là một cái người mềm mỏng rồi, đến lúc phát điên thì chắc là nó sẽ giống như một cơn bão, giống như một cơn sóng thần ấy. Cho nên mình cần phải ngăn điều đấy lại. Và thực ra mình cũng đã từng phát điên rồi chứ. Nhưng mà chính vì những cái lần phát điên đấy mà mình hiểu rằng là cái phát điên đấy nó đã đem đến cái mất gì cho mình. Và khi mà mình càng bao dung, mình càng mở rộng mọi thứ trên một cái quan điểm nó lớn hơn, trên một cái phạm vi nó lớn hơn, thì lúc đấy cách hành xử của mình nó tự thay đổi. Có nghĩa là mình sẽ không còn nghĩ đến cái việc quyền lợi đấy
nó ở cái góc nhỏ này nữa. Mình sẽ nghĩ rằng nếu như mà mình làm như vậy thì cái tác động của nó lại sẽ lớn đến mức nào. Lúc đấy mình sẽ tiết chế hơn từ cái hành động của mình. Tuy nhiên cái điều đó không phải dễ làm, và em bây giờ vẫn phải rèn luyện. Em thì hoàn toàn không phải là một người hoàn hảo rồi. Hỉ nộ ái ố của con người em có đủ. Nhưng mà chính vì điều đấy nó khiến cho em có một cuộc sống rất thú vị. Nhưng mà có một lúc nào đấy nó lại mang đến những cái điều mà nó nằm sau sự thú vị ấy, thì nó là cả một đống vấn đề mình phải giải quyết về hệ quả. Cho nên là em thường hay lường trước mọi thứ và mình sửa đổi bản thân của mình, thì lâu dần nó thành một thói quen. Vâng, nó thành một thói quen. Và nếu như mà mình có nhiều thói quen tốt thì sau này mình gặp phải đúng vấn đề đấy thì nó như một cái bản năng rồi. Giống như là lúc em lên sân khấu khi em đã thuộc bài, khi em đã hát tốt, đã nhảy tốt, khi em đã kiểm soát được mọi thứ thì dần dần nó trơn tru hơn. Vâng. Thì em nghĩ là cái bên tâm hồn sâu thẳm của mình cũng cần được khống chế và cần được rèn luyện để nó trở thành một thói quen. Khi mà Linh miêu tả thì mình luôn có cảm giác là nó có một cái bản thể khác ở bên trong và mình phải học cách khống chế nó. Nhưng bây giờ mình sẽ nói mình cảm giác rồi nhá, cái nghề của Linh thì mình cũng có thể là gọi là làm trong nghề, nhưng mà rõ ràng cái số phận của mình nó rất là khác với một số phận một cái nghề như là Linh làm. Ánh hào quang sân khấu, và Linh là người va chạm với cái hào quang đấy rất là sớm. Thì cái môi trường mà Linh thử nghĩ xem, nếu mà mình không phải làm nghề này, cái sự rèn luyện của mình nó có cần phải khắc nghiệt đến thế hay không? Cá nhân em thì em nghĩ rằng nếu như 24 tiếng đồng hồ trong một ngày em không hát, học nhảy, học múa, học đàn, học những thứ liên quan đến sân khấu hay nghệ thuật thì có thể em sẽ học tài chính đi. Nhưng mà em học sân khấu điện ảnh mà đúng không? Học sân khấu. Anh nghĩ là ý em đang nói là nếu mà 24 tiếng trong một ngày mình không tập trung vào nghệ thuật thì em sẽ học, thì mà mình sẽ học tài chính đi chẳng hạn, là một ngành khác đi, thì mình thử so sánh như vậy thì nó sẽ khác hay không, áp lực hay không, hoặc là mình sẽ làm một cái ngành về nói chung là ngành nào khi muốn lên được cái nơi mà mình muốn đều áp lực như nhau. Tức là em không tin là có một cái nghề nào đấy thì cái áp lực nó sẽ lớn hơn một cái nghề khác? Tùy vào tính người. Với một nghề nào đấy với một tính người khác thì cái sự áp lực nó khác. Còn với một ngành nghề nào đấy với một tính người nào đấy thì nó lại, tại vì nó do cái sự mong muốn của mình. Mà thực sự là nếu mà để muốn em sẽ bỏ bớt cái tính cá nhân ở đây đi, rằng là mong muốn cho bản thân mình thì nghe nó nhỏ bé quá. Nhưng nếu mình mong muốn để thay đổi cả một cái điều gì đó lớn hơn, dù là ngành nghề nào thì rõ ràng là mình phải mạnh. Mà không phải tự nhiên mà mình mạnh, nó phải là kiên trì, nó phải là rèn luyện, nó phải là cống hiến, nó phải là cho đi rất nhiều. Thì lúc đó thì mình mới mong thay đổi được một chút nhỏ nhỏ những thứ xung quanh mình, chứ đừng nói là những điều lớn. Vì vậy nếu những người mà muốn thay đổi để thế giới này tốt hơn ấy, chẳng có ai mà không áp lực. Chị nghĩ đúng là nó có một cái ranh giới giữa là good, tức là tốt đủ rồi, với lại great, tức là vĩ đại, đúng không? Và đúng như Linh nói thì khi mình đến một cái vị trí thì có thể ngành nào nó cũng sẽ đều khó, khó như nhau. Tuy nhiên ngành của Linh đang chọn, tại sao mà thì mình phải nói nhiều về cái, tại vì cái đặc thù và nó là 360 độ. Đúng rồi. Mình chỉ nghĩ là ví dụ như nó sẽ khiến cho mình lúc nào cũng cảm giác như là cuộc sống đấy nó không phải là của riêng mình nữa, đúng không ạ? Và nó cứ trong veo như thế, tức là ai cũng nhìn, ai cũng biết mọi thứ. thì mình tin là một người làm, kể cả mình là người làm content, nếu mình được chọn, nếu mình muốn, mình vẫn có thể có một cái khoảng là không ai nhìn thấy mình để mình nghĩ hay là để mình chiến đấu. Em cũng có những khoảng như vậy. Cũng chọn được. Em cũng sẽ phải có những không gian như vậy, một cái không gian mà không ai vậy. Mà thực sự là mình không phải là, em hoàn toàn tôn trọng những cái cuộc đời khác nha, và những sự lựa chọn khác, hoặc là những cái hành động để dẫn đến thành công của họ khác mình chẳng hạn. Em hoàn toàn tôn trọng, vì đây là cuộc sống riêng. Thế nhưng mà riêng cá nhân của em thì em không phải là một người thích mọi thứ trong suốt. Em sẽ có cái góc riêng của em. Em hoàn toàn thích góc riêng của em hoàn toàn thích một cái nơi nào đó mà nó đủ đảm bảo an toàn để cho mình cảm thấy rằng là
đây là sự cống hiến của mình dành cho mọi người, còn đây là cuộc đời của mình, và mong mọi người tôn trọng. Và em tuy nhiên là cái điều chị nói là vô cùng đúng. Nó sẽ không phải là lúc nào cũng gặp được những người tôn trọng, nhưng mà cuộc sống mà bình thường thôi. Mình đã quyết định bước đi trên con đường này, có nghĩa rằng là mình phải chấp nhận cả mặt trái và mặt phải của nó, và mình cần những không gian cân bằng dành cho nó. Tuy nhiên là cái công việc này nó không dành cho những người yêu bóng vía. Chắc chắn là như vậy. Bởi vì là nó cũng sẽ lấy đi của mình rất nhiều thứ. Có thể là một cái buổi cà phê hồn nhiên trong trẻo, được nói gì cũng được, nghĩ gì cũng được, xong rồi nó sẽ có những cái khuôn khổ nhất định. Nó sẽ có những khuôn khổ nhất định. Tại vì khi bạn có đặc quyền này rồi thì bạn rõ ràng phải có trách nhiệm. Khi bạn đã có đặc quyền này rồi, người ta đã trao cho bạn trọng trách này, người ta đã ngưỡng mộ bạn, người ta đã yêu thương bạn, người ta đã tin tưởng bạn, và người ta đã giống như là nói nhiều hơn một tí thì rằng là còn một vài người sẽ còn cảm thấy ngưỡng mộ và học theo cách sống này của bạn, thì rõ ràng rằng là đằng sau đấy là cả một núi trách nhiệm mà bạn phải. Đôi khi bạn chưa hoàn hảo như người ta nghĩ, nhưng mà trong cái quá trình mà họ đã yêu thương rồi thì càng ngày bạn phải càng học cách để hoàn hảo hơn nữa cơ. Cho nên là cái điều đó nó đây là mình nói theo một cái mình đang bóc mọi thứ lớp lang ở bên trong ra để mình soi xét. Nhưng suy cho cùng thì tất cả những cái điều này, tất cả những sự yêu thương này, nó mang lại cho em một cuộc sống rất là thú vị. Và em thực sự là em nghĩ rằng là em rất may mắn. Thì mình biết Linh từ hồi bé tí, từ hồi hai chị em vẫn còn ở Hà Nội. Và thì mình hiểu cái chặng đường đầu tiên, chặng đường thứ hai đi nhá, mình sẽ có cái chặng đường đầu tiên là vào nghề rất là non nớt. Cái chặng đường thứ hai của Linh rất là đáng chú ý, bởi vì trong các cuộc phỏng vấn trước mà mình có trò chuyện với nhau, và thì mình cũng nắm rất là rõ là Linh và thì mình tin là không phải ai cũng có cái động lực đó, cái động lực lấy lại cái tự trọng của mình, nhưng danh dự, đúng, danh dự của mình, và cái sức mạnh đấy là cái sức mạnh mình hiểu được. Bởi vì nó, nếu mà mọi người nhìn Linh ở cái thời điểm đấy cũng sẽ thấy là đây là một cái cô gái mà lúc nào cũng ngùn ngụt một cái ngọn lửa, bởi vì có một cái mục đích nó rất là rõ ràng. Và mình cũng đọc cái tâm sự gần nhất của Linh. Bằng cách nào đó thì album Hoàng ấy, nó đã làm tròn cái sứ mệnh đó, làm cái việc là nó gần như là đã khiến cho Linh có cái này. Mình cũng chỉ ở ngoài là một người quan sát, làm cho Linh, đúng không? Mình nghĩ là còn không, gì em đang lắng nghe, đúng, chị hoàn toàn có thể nói rất thật. và thì mình nghĩ là nó giống như là tôi có thể dừng ở đây, tôi có thể tôi đã mọi thứ tôi đã lấy được cái mà tôi đáng được hưởng. Tất nhiên là nó đánh đổi quá nhiều cái công sức, đúng không? Và thì mình tò mò là ok, đến album Hoàng, từ cái lúc mà làm xong album Hoàng và nó thành công đến như vậy, có một cái giây phút nào Linh nghĩ rằng là thôi dừng lại? Bởi vì là, đúng không? Cái thời gian trước mà dừng lại thì nó không phải là Linh. Nhưng mà khi mà đã mà có thể dừng lại được rồi, đúng không ạ? Đúng. Có một cái khoảnh khắc nào mà thấy rằng tôi cố như thế là đủ rồi không? Em vẫn còn nhớ cái chị còn nhớ cái buổi talk show đầu tiên em quay trở lại với truyền hình là chị Minh Dẫn. Dạ vâng, chị Minh Dẫn, và em có nhắn tin về cho bố mẹ rằng là con làm được rồi. Thì cái sức mạnh mà tất cả những sức mạnh của em có, nó chả phải từ em đâu chị ạ. Nó là đến từ bố mẹ em, nó là đến từ lúc đấy có vài ba bạn khán giả thôi mà, và các bạn ấy vẫn cứ nhắn tin và cũng giống như là muốn, các bạn ấy không tin rằng mọi thứ có thể dừng lại như vậy. Và em cứ đắn đo mãi rằng là tại sao mà mình được sinh ra trong cuộc đời này, ông trời bố mẹ cho quá nhiều thứ như thế rồi. Ngày xưa nhà nghèo lắm mà được rèn luyện học mọi thứ trên đời về nghệ thuật luôn. Thế xong rồi không, mình không được dừng lại. Và mình nghĩ rằng những cái học của mình trước đây, những cái rèn luyện của mình trước đây là để đến lúc này đây nó sẽ là một con đường cho mình. Em ngồi em tổng lại, hợp lại tất cả những gì mà em đã được học. Thì cái sức mạnh mà danh dự đấy nó không phải dành cho em. Bởi vì thực sự một cô gái mới lớn, đối với em, bản thân em thì em nghĩ rằng em cũng không phải là một đứa tham vọng. Em cũng không phải là một đứa nhất phải có được. Thế nhưng mà không hiểu sao ấy, nó giống như là nghề chọn người ấy, và mọi thứ đặt em vào điều đó và em phải làm điều đó. Em thì có thể thế nào cũng được, nhưng mà em không muốn rằng là
những người yêu thương mình bị ảnh hưởng bởi mình. Và chính điều đấy nó sẽ đã dẫn em không hiểu là em đã chạy mải miết như thế nào mà đến ngày hôm nay em ngồi đây em gặp chị và mình lại có biết bao nhiêu thứ để mà mình kể với nhau trong hành trình mười mấy năm như vậy. Thì cái câu mà con làm được rồi đấy ấy, thực ra nó mới chỉ là bắt đầu thôi. Cái câu ở trong cái talk show đấy. Lúc đầu sẽ là những cái thứ dành cho mình và những người yêu thương của mình, là danh dự của bố mẹ mình, gia đình mình, họ hàng mình, những người yêu thương mình, và những người mà khi mà họ nói họ yêu thương mình nhưng mà họ bị chỉ trích ấy, hay là họ bị bác bỏ ấy, họ buồn nhưng mà họ làm được gì? Họ phải chờ đợi vào mình làm gì chứ, để mà sau đó họ sẽ có cái tiếng nói với những người mà đã không tin họ chứ. Thì mình chính là niềm tin. Thế thì mình phải sống cho đúng những cái mà trách nhiệm của mình thì mình làm được. Thì trộm vía là trời rất là thương và em làm được rồi. Thì lúc đấy em lại nghĩ đến những cái lớn hơn. Em không chỉ nghĩ đơn giản là ở danh dự hay tất cả những gì. Thế hóa ra là những cái gì mình cố gắng, những cái gì mà khán giả ủng hộ chỉ vì danh dự của mình không thôi à? Thế thì nó quá cá nhân đi. Em không muốn rằng là tôi chinh phục các bạn chỉ để các bạn lấy về danh dự cho tôi. Em muốn lớn hơn rằng là khi mà mình đã được yêu thương rồi, mình phải đóng góp gì cho cái nơi này, mình phải đóng góp gì cho cái môi trường nghệ thuật mà mình đang tham gia này. Mình cảm giác như mình đã rộng mở hơn, cởi mở hơn, mở thêm, nghĩa là em sẽ dùng từ tiến hóa. Giống như mình đang tiến hóa thêm một bước. Mà cái bước này cái lúc mà mình 10 năm trước mình cũng không nghĩ đến nhiều. Thì em mới nói rằng là sức mạnh của một con người khi được làm con người rồi thì phải mang đến những cái điều tốt lành cho trái đất, chứ không phải là phá tan hoang nó ra. Thì khi mình là một người nổi tiếng để yêu mến rồi thì mình phải cống hiến gì cho cái môi trường mà đã mang lại quá nhiều điều cho mình trong cuộc sống như thế này. Thì nghe có vẻ là lý thuyết, nghe có vẻ là to tát đấy, nhưng mà tất cả những cái lý thuyết to tát đấy, nếu mình không bắt đầu từ những hành động nhỏ và mình thực sự quyết tâm làm nó thì nó sẽ không bao giờ đến được. Thì em đang trên hành trình mà quyết tâm để làm nhiều thứ hơn nữa, để cho cái nơi mà đã mang lại may mắn, đã nuôi sống em chứ, cả về nghĩa đen, nghĩa bóng, cả tinh thần cho đến vật chất. Thì em nghĩ rằng là nếu mà đã nghĩ như vậy rồi thì vài lời gièm pha nói xấu nó không còn là vấn đề với em nữa. Cái mission, cái nhiệm vụ đấy chị thấy nó cũng là một thứ rất là, nó cũng rất là vĩ mô đấy, đúng không? Thì đương nhiên là nhiều lúc mình chia sẻ, bởi vậy nên em ít khi chia sẻ, mà cũng không phải là cũng cuộc nói chuyện nào họ cũng cần sâu sắc để mà phải chia sẻ. Tại vì có những cái lời nói của mình mà mình nói cho cái người không muốn nghe ấy, thì không phải là mình trách họ mà mình trách mình trước, tại mình nói không đúng lúc, không đúng chỗ. Còn nếu như mình thực sự có những người muốn nghe và có những người mà có chung cái lý tưởng sống như mình ấy, thì thực sự là khi mình bước vào môi trường này nó như là một cái môi trường tràn đầy oxy. Thực sự là rất là dễ chịu. Và em thường là chọn những môi trường đấy để tâm sự những cái lý tưởng của mình, những cái sâu ở trong tâm hồn mình, những cái mình muốn hướng đến trong cuộc sống. Nhưng mà chị nghĩ về bản chất con người thì phải, nó có mấy cái câu hỏi lớn của triết học sẽ luôn luôn đưa ra thôi, đúng không? Những cái câu mình nghe triết học thì mình sẽ thấy là những cái môn mà nhà trường mình chán ghét nhất. Thế nhưng mà rõ ràng càng em thích lớn, đấy, em không chán ghét triết học chút nào đâu, em rất là thích đấy. Chị là hồi đấy, hồi mình bé mình còn không hiểu, nhưng bây giờ thì mình thậm chí chủ động mình học những cái khóa về triết học để mình hiểu rằng là cuộc đời con người thì cũng có vài cái câu hỏi mà lúc nào người ta cũng phải trả lời. Tôi là ai trước, rồi đúng không? Rồi tôi đến hành tinh này mà tưởng để trả làm lời gì? được rồi, xong vài năm sau lại phải hỏi lại. Nhưng mà chị nghĩ nếu mà mất đi cái động lực để trả lời những cái câu hỏi đấy ấy, thì nó sẽ, cuộc sống nó rất là đơn giản. Thì chị nghĩ là chị có thể chia sẻ phần nào những cái điều mà Linh nói. Tuy nhiên mình lại phải chân mình chạm đất một chút. Mình nói về cái ngành này ở Việt Nam. Khi mình nhắc đến phụ nữ thì mình có nói cái câu hỏi là thế thì khi mình nghĩ mình là phụ nữ hay là mình là mình, những cái người phụ nữ mạnh mẽ và mình cứ gọi là innovative, tức là mình tân tiến một chút đi, thì mình đương nhiên là mình chọn mình chứ, tại sao lại hỏi cái câu đấy. Nhưng thì mình nhận ra rất là nhiều cái phụ nữ xung quanh mình ấy, họ sẽ chọn họ là phụ nữ trước. Họ thậm chí họ chọn, thì mình có những cái người bạn mà
luôn đặt tên là mẹ của có chị Thu Hà đến đây là đặt gọi mình là một cái cây viết rất nổi tiếng, nhưng mà mở ngoặc dưới tên mình là mẹ của Su Sim. Mình có một cái bạn khác cũng rất là thành công, rất là giỏi và luôn gọi mình là mẹ vịt, tức là rất là nhiều người phụ nữ quen đóng cho mình cái mác là một người mẹ, là một người phụ nữ trước khi họ là họ. Đó thì đặc biệt trong cái ngành giải trí nhá, mình sẽ thấy là phụ nữ, và cái câu này thì mình cũng rất là hay thích hỏi nữ ca sĩ này. Vì là mình, đúng không, Linh cũng vô thức Linh đến đây Linh hỏi Linh có phải quay giày không, biết thế Linh không phải đi giày để mình biết là phải mang giày cao gót. Mình biết là sẽ có một số những cái item, những cái việc là nó sẽ cho thấy mình là phụ nữ. Thậm chí khi mình hát, mình nhảy trên sân khấu, mình cũng là một người phụ nữ đẹp. Và mình cũng phải trải chuốt, mình đoán là mình trải chuốt nhiều hơn. Tức là cái việc là phụ nữ ở trong ngành giải trí. Linh cũng là đại sứ thương hiệu của rất là nhiều những cái thương hiệu mà dành cho phụ nữ, đúng không? Dành đấy thì cái việc là phụ nữ nó cũng là một cái, mình trông đến thôi, nó cũng là một trong bản dạng của mình, nó là một cái. Không, đối với em thực sự là phụ nữ là một điều tuyệt vời đấy ạ. Đấy, thì mặc dù là nếu em là đàn ông thì em cũng sẽ làm nó tuyệt vời. Mình cũng rất là tin điều đấy. Nhưng mà là phụ nữ rất là tại vì là trong cái hormone của mình ấy, trong cái bộ não của mình ấy, sẽ có những lựa chọn. Mà khi mà cái hormone đấy nó tác động vào thì đương nhiên cái nữ tính, những cái lựa chọn, những cái ứng xử của mình, cái behave của mình nó sẽ khác. Tuy nhiên thì em nghĩ rằng là nếu mình là phụ nữ thì mình cũng nên học hỏi một chút những cái tính cách hay của đàn ông. Hoặc nếu mình là đàn ông thì mình cũng nên học hỏi những cái tính cách hay của phụ nữ, như vậy thì mình sẽ hoàn thiện hơn. Nhưng mà làm giải trí ở Việt Nam á, phụ nữ có yếu điểm gì không? Em nghĩ phụ nữ hay là đàn ông thì đối với em họ đều gặp những cái, đã là con người thì sinh ra trong cuộc đời này thì toàn là thử thách ấy mà chị. Từ giờ cho đến hết đời thì chúng mình sẽ toàn gặp thử thách thôi. Và cứ nghĩ rằng ngày hôm nay xong rồi, tuyệt vời rồi, thắng rồi, mai lại có thử thách tiếp. Và nếu như mà mình làm quen với nó và thấy rằng là những cơn sóng này cũng không có vấn đề gì, vì đây là cơn sóng cuộc đời thì mình phải đối mặt thôi. Bởi vì mình sinh ra là con người mà mình phải đối mặt với nó. Và mình là giống như chơi game ấy chị. Cũng có lúc mình nhảy sóng trượt, cũng có lúc mình nhảy sóng đúng. Rồi thì cũng phải đấy, rồi được thì lên level, không thì thôi, cũng không sao. Hay thế nhỉ, nói giống cái mình, chị hay nghĩ theo hướng như thế. Thật mà chị, em cảm giác như là có ai đó đang soi mình chơi game ấy, mà mình thấy là đây là một người chơi game gọi là tốt, người kia thì nói chung là em nghĩ rằng là cuộc sống thì mình cũng không nên quá nặng nề nó. Mặc dù là nó cũng có lúc nặng nề, thì cái mình nới lỏng cái em hay dùng cái cách này, là mình nới lỏng cái gọi là cái bình chứa của mình ra ấy. Thì mình sẽ thấy mọi thứ nó còn bình thường. Còn nếu như cái bình chứa của mình nó chỉ như thế này thôi ấy, thì vài ba chuyện nó đã khiến nó cho mình bùng nổ rồi. Cái bình chứa của mình nó lớn thì suy cho cùng là cái chuyện bạn nghĩ là to tát có thể làm ảnh hưởng đến tớ, nhưng không, bạn chẳng thể nào làm ảnh hưởng được đến tớ đâu. Là vì cái bình chứa của mình nó lớn. Mình chứa đựng được nhiều thứ trong cuộc đời này, mà mình cũng không sợ là khi nào nó phải đầy hay nó phải nổ. Và đôi khi nó lớn quá mình còn quên mất là trong đấy nó đang chứa gì nữa. Như vậy cuộc sống tâm thái của mình nó tốt hơn, nó thoải mái hơn, thì những cái điều may mắn nó sẽ đến hơn. Còn là đàn ông hay phụ nữ thì người ta cứ có những cái quan điểm nó khiến cho đàn ông hay phụ nữ đều cảm thấy mệt mỏi. Đấy là gì? Đàn ông thì phải gánh vác trách nhiệm như thế này, đôi vai cho người khác nương tựa vào. Phụ nữ thì phải rửa bát nấu ăn, xong rồi giỏi việc nước đảm việc nhà. Rồi đàn ông thì cũng phải về, bây giờ lại còn vẫn phải, nói chung là nghĩa là khi cuộc sống càng phát triển thì suy cho cùng mình càng phải làm nhiều việc hơn thôi. Thế không những làm việc của mình còn phải làm việc chia sẻ cho người khác. Thế nhưng mà thực sự em nghĩ nếu mình thực sự nghĩ đó là niềm vui đi, đừng nghĩ nó là trách nhiệm hay gánh nặng hay là việc của cá nhân ai hay việc của cá nhân giới nào, thì có phải là mọi thứ đều bình đẳng và vui vẻ không? Có nghĩa là mình cần tìm được những người phù hợp ở trong cuộc sống của mình. Bởi vì có thể là mình nấu ăn không giỏi nhưng mà mình rửa bát giỏi, thì mình rửa bát. Còn bạn nấu ăn thì suy cho cùng là tại vì mình chọn những cái người mà họ cùng một cái khớp vào với nhau, giống như khớp lệnh ấy chị. Nó khớp là được. Chứ còn làm gì có chuyện trên cuộc sống này mà ai cái gì cũng tốt, cái gì cũng giỏi đâu. Em nói giọng giống Thành Chính Quả rồi nhá. Em cũng phải, thực ra là em cũng em cũng đang vẫn phải cố gắng để mà hài hòa được chứ.
Tại vì trên con đường mà mình sống đâu phải lúc nào mình cũng thực sự như những cái gì mà mình tưởng tượng đâu. Chị thì nghĩ là có rất nhiều thứ mình kiểm soát được, kể cả những thử thách mình chọn đây là thử thách của mình, thì thực ra về mặt nào đấy cái thử thách nó sẽ rất vừa miếng. Gần đây chị đọc một cái cuốn sách mà chị rất là hay nói nó vì chị khá là mê, nó tên là cái trạng thái dòng chảy, flow. Tức là nếu mình cứ làm mãi một cái việc như này, em mà lại ra một cái album Hoàng nữa thì em lại chán. Tại vì nó cũng như cũ. Nên bao giờ là mình cũng trong để nó đi lên và để nó trôi ấy, thì mình cứ phải làm cho nó nói chung nó có hai cái thái cực, nó phải khó hơn một tí. Nhưng mà nếu mà nó lại khó quá ấy, thì mình lại nản. Đấy, nên là nó sẽ khó vừa đủ để tâm trí mình gọi là lên level. Không được dễ quá thì lại như cũ. Cái đấy em đồng ý với chị. Nhưng mà kể cả khi mình nói cái điều này, nó cũng là một cái sự chủ động. Có những thứ nó sẽ đến mà không lường trước được, đúng không ạ? Kể cả em nói về cái bình chứa, chị rất là thích cái hình ảnh đấy. Thế nhưng mà mình nói được bởi vì mình vẫn đang chứa được. Cái mà chị lo sợ nhất trong cuộc đời này ở thời điểm này, ví dụ chị cũng không phải là người quá quan trọng về sự nghiệp hay là tiền nong, nhưng mà mình biết ở cái thời điểm này cái khủng khiếp nhất với mình, gia đình, người thân có một cái vấn đề gì đấy. Thì em cũng luôn ám ảnh bởi điều đấy á. Thì em nghĩ là bình chứa của mình sẽ chứa đến đâu, chị nghĩ là chị sẽ vỡ tan, vì là chị chỉ nghĩ đến thôi chị đã có thể rớt nước mắt. Tức là nó đấy, nên là chị đấy thì chị cũng nghĩ thôi em đã nghĩ đến cái điều đấy và rớt nước mắt từ lúc 11, 12 tuổi ấy. Từ lúc bé xíu á, mà em đã nghĩ rồi, em đã tưởng tượng ra. Có nghĩa là em hiểu cảm giác đấy. Mặc dù là tuy nhiên là em là một cô gái mà đang chưa có gia đình, chưa có con cái, nên em có thể nói cái điều đấy mà nhiều người không tin đâu. Mà em cũng chưa dám nói. Nhưng mà nhưng mà đấy, như bố mẹ, những người đã tiếp sức mạnh cho em thì đúng. Nhưng mà những lúc đấy mình sẽ với cái kiểu thử thách như thế, thì tất nhiên là chị cũng biết là cũng không phải là chị không yêu cầu em có câu trả lời, nhưng mà chị cũng tò mò thôi là em khi mình hình dung với cái kiểu thử thách mà nó có thể, cái bình chứa của mình có lớn đến đâu nó có thể vỡ tan ấy, thì em nghĩ là lúc đấy em như thế nào và nó ra sao? Em chỉ nghĩ đến một câu thôi là rồi chính mình cũng vỡ tan mà. Cho nên rằng là bất kỳ một cái gì vỡ tan trong cuộc đời này thì đến một thời điểm nào đó nó cũng sẽ phải vỡ tan. Cho nên là thôi thì hiện tại với những gì mình có thể làm được và có thể gìn giữ như chị, mình chỉ có thể dáng giống như là làn da phụ nữ ấy, thì nó cũng lão hóa thôi. Nhưng mà mình giữ gìn được ngày nào mình giữ gìn ngày đó. Đúng không ạ? Rồi tóc bạn sẽ rụng thôi, nhưng mà bạn giữ gìn, bạn chăm sóc nó, mình kéo dài được nó hơn. Kéo dài ở đây không phải rằng là mình không, nghĩa là mình kéo dài, nhưng mình đừng cho mình một cái ảo tưởng rằng nó sẽ ở đấy mãi. Mình kéo dài là mình đang giữ gìn nó, mình trân trọng nó. Nhưng nếu có chuyện gì xảy ra thì mình đành phải chấp nhận nó thôi. Và mình phải chấp nhận nó. Và ngày nào mình chấp nhận nó sớm thì ngày đó mình sẽ thanh thản hơn. Và đương nhiên rằng là cuộc sống là như vậy, ông trời là như thế, lúc nào cũng cho mình một cái vấn đề mà mình vừa phải giữ gìn nhưng vừa phải chấp nhận. Đúng không chị? Mình vừa phải giữ gìn nhưng mà mình vẫn vừa phải chấp nhận. Nhưng chính là đấy, chị nghĩ là không phải là chỉ mỗi chúng ta đâu, mà rất là nhiều người nhận ra cái chân lý đấy. Không phải vô tình mà gần đây người ta nói về cái gọi là cái moment, cái hiện tại. Phải biết rồi, là mình đang ngồi với nhau, mình nói chuyện, mình đang nghe cái podcast này với nhau, thì đấy là những thứ mình có. Còn tất cả cái gì mà nó ngoài ra cái khoảnh khắc này thì mình không thể biết được. Cho nên là thực sự là em khi mà quay trở lại với những dự án lần này ấy, em không còn coi nó là một cái công việc mà mình buộc phải làm để mà tiến lên hay để mà đạt được điều gì đấy nữa, mà em nó giống như là một cái oxy mình thở hàng ngày. Nó giống như là một cái niềm vui, một cái thoải mái lắm. Ngay kể cả ngày hôm nay em đến đây nói chuyện với chị, em cũng cảm thấy giác như là ngày hôm nay sẽ gặp chị Thùy Minh đi cà phê. Vậy thôi. Em không còn nghĩ nó phải là một cái công việc, hay ngày hôm nay em có nói gì thì em cần phải cân đo đong đếm quá hay sao ấy nữa. Tại vì thực sự em cũng phải thú nhận một điều rằng trước đây khi đạo diễn hô máy chạy một cái là họ hoàn toàn nhìn thấy một con người khác trong em. Một con người đầy cảnh giác, một con người đầy e dè, một con người được lập trình. Tại sao em phải sống như thế nữa nhỉ?
2 năm vừa rồi lúc em đối diện với chính bản thân em, và em nghĩ rằng là nếu em không tự cởi trói cho em thì người ta có đến và giúp em cũng không cho cởi thôi mà. Thế thì mãi mãi thì em sẽ không còn thực sự ở trong một cái trạng thái hạnh phúc tốt nhất, tuyệt vời nhất mà em đang tưởng tượng nữa. Ngay cả cái lúc mình càng có nhiều thứ mình tưởng mình hạnh phúc, nhưng mà chính mình đâu có cởi trói cho mình mà mình tận hưởng được nó. Họ chỉ thấy bề ngoài rằng cô ấy thành công, cô ấy đầy đủ, trộm vía nhiều thứ, nhưng mà phía sâu trong tâm hồn thì em phải tự giải thoát cho em. Và em cũng muốn rằng là nhiều người ngoài kia cũng sẽ tự giải thoát cho chính mình. Bởi vì khi mà chị cảm giác như là chị biết mà chị sống ở cuộc đời này nhiều năm thì mình biết rằng là có những cái lời nói vô hình chung nó mang lại những cái thứ mà mình phải giải quyết sau đấy. Rồi dần dần mình mài mòn hết tất cả mọi cái sự đặc biệt trong mình đi. Mình trở thành một người phụ nữ bình hòa, chẳng có tiếng nói nhiều, cũng không có cá tính nhiều, cũng chẳng có một cái quyết liệt, hay cũng không muốn đeo đuổi một cái điều mà trước đây 10 mấy năm mình đã từng nghĩ rằng nhất là mình thích lắm, mình phải làm thôi. Thế xong rồi dần dần cuộc sống đã khiến cho mình trở nên như vậy. Và cuối cùng một ngày đẹp rồi mình lướt trên những nền tảng mạng xã hội và mình thấy những cô gái khác chưa bị mài mòn. Và mình lại cảm thấy rằng là buồn quá, sao cuộc đời mình chán thế nhở? Cuộc đời của họ hay thế nhở? Thực ra họ cũng đang bị trạng thái dần dần bị bào mòn thôi. Và mình là những trạng thái mà bị bào mòn rồi và đang nhớ về quá khứ. Thì bây giờ cả những người mà đang chuẩn bị bào mòn hay những người đã bị bào mòn rồi thì tốt nhất là thôi đừng bào mòn nữa. Thoải mái lên đi, vui vẻ mà sống đi, và cũng không cần phải đi bào mòn người khác. Thì em nghĩ đấy là một trạng thái tuyệt vời. Nếu làm được thì ai cũng vui. Bởi vì là khi mà không dè chừng nhau ấy, em gặp chị em cũng vui, em cũng cởi mở. Ngoài chia sẻ niềm vui, em chia sẻ nỗi buồn, chị sẽ thấu hiểu em hơn. Và chị sẽ không còn có một cái rào cản ở trước là bé này sao nó khoảng cách thế nhờ, hay là nó bí ẩn, hay nó chắc phải có ủ mưu hay cái gì. Có nghĩa là không phải. Con người thì ai cũng muốn được chia sẻ nhu cầu. Và đến một lúc nào đấy thì bị sợ hãi, cho nên đã co mình lại. Và cuối cùng trở thành khoảng cách với những người xung quanh. Và nhất là lúc nào cũng chỉ cầm cái điện thoại lên để nhìn những cuộc đời khác và tưởng là mình không hạnh phúc bằng. Không phải như vậy. Đấy, chị nói em thành chính quả. Em nói rất là... Bây giờ chị nghĩ là em hạnh phúc với cái vị trí hiện tại, đúng không? Và em có nhiều thứ em còn có thể làm nữa. Cái cuộc đời hạnh phúc mà nếu mà mình được chọn lựa, tất nhiên mình không được chọn, nó đã qua rồi. Nhưng vào một cái khoảnh khắc nào đấy, một cái cô Hoàng Thùy Linh mà nếu mà đúng với cái cuộc đời mơ ước ấy, thì nó sẽ như thế nào? Thực ra ấy, em hạnh phúc bây giờ không phải là bởi vì em có vị trí hiện tại. Cái điều đó nó chỉ đúng một phần thôi. Nhưng mà em hạnh phúc là bởi vì là mình giữ được lời hứa với những người mình đã gieo vào họ một cái niềm tin ấy. Mình giữ được lời hứa với họ, mình đã làm được. Rồi là mình khiến cho bố mẹ mình vui. Khoan lại nói đến những giá trị vật chất đi. Mình làm cho bố mẹ mình hạnh phúc bởi vì mình đã làm được những thứ lớn hơn là 2 chữ vật chất. Và những khán giả của mình, họ cũng có cái để bảo vệ mình. Ngày xưa muốn bảo vệ mình có làm gì, chưa làm được gì thì họ cũng không thể nào mà họ bênh vực mình được nhiều. Bây giờ thì nghĩa là em hạnh phúc bởi những cái điều mà nó nhỏ. Hạnh phúc là bởi vì khi bây giờ đi ra đường thì thấy các bé trẻ con xong hát bài Gieo Quẻ của mình chẳng hạn. Xong rồi các bạn em cùng lớp cấp 2, cấp 3 bắt đầu gửi cho em những clip mà con các bạn thì đang hát nhạc của em. Thì em biết rằng là em hạnh phúc bởi rất nhiều những cái nhỏ như vậy. Và nhạc của em mà mang lại niềm vui được cho mọi người, kiểu như vậy. Nhưng mà trong một cái hành tinh song song đi, thì em sẽ là một Hoàng Thùy Linh giống như thế này không? Hay là sẽ như thế nào? Nếu mà một hành tinh song song thế thì em phải trả lời cái câu trước đây mà em chưa trả lời chị. Đấy là cái câu mà tại sao Hoàng có thể dừng lại rồi. Hóa ra vẫn nhớ là chưa trả lời. Nó cũng gần trả lời được hết rồi, ý rồi. Vâng, nhưng mà
Tại vì mình làm việc đâu phải chỉ để là khi nó thành công thì nó sẽ kết thúc đâu. Mình làm việc để dù nó có thành công thì mình vẫn có một cái công việc nó vui, cảm thấy con người mình nó có giá trị, nó thoải mái và được làm những cái điều mình yêu thích, nó là niềm vui của em mỗi ngày ấy. Còn cái hành tinh song song ấy, thực sự em vẫn cần một Hoàng Thùy Linh chăm chỉ làm việc như thế mỗi ngày à? Chị nói trong hành tinh song song hình ảnh của chị nhá. Chị là một em sẽ lắng nghe chị trước, xong em sẽ nói về cái tưởng tượng của chị em. Chị thề với em, chị là một bà mẹ 2 con và chị rất happy vì chị có đám con cái và chị rất là happy với cuộc đời của chị. Nhưng chị biết thừa là trong một hành tinh song song nhá, chị sẽ không có con. Chị sẽ sống ở New York, chị sẽ sống đúng cái cuộc đời của kiểu Sex and the City với lại cái series mới nhất là And Just Like That. Tức là bây giờ chị xem lại những cái bà cô 55 tuổi, cái người mà đã gieo vào đầu chị là Minh, khi mày 30 tuổi thì mày sẽ sống ở New York, mày sẽ ăn mặc như thế này, lông lộn như thế này này, mày sẽ về nhà muộn buổi đêm say khướt và hẹn hò một ai đấy. Và chị vẫn biết một điều là trong cái hành tinh song song của chị thì chị sẽ đi cuộc đời đấy. Tại sao mình lại phải chọn một cái người mà mình đã làm được ở cái hành tinh này? Thì bởi vậy, và ở cái hành tinh song song đấy chị sẽ lại tưởng tượng ra một cuộc sống ở hành tinh này. Thì có thể tại vì con người là như vậy. Đúng. Được, trong người nọ chị hiểu ý của em. Con người là như vậy. Nhưng mà chị nghĩ là chính là vì con người là như vậy, mình biết là thực ra là nó là sự lựa chọn. Đúng rồi. Chọn đi cái con đường này chứ không phải là đây là cuộc đời tôi của nó, là nó phải như thế này. Nhưng mà chị tin đi, có những cái sự lựa chọn mà nó sinh ra, chị tưởng là chị được lựa chọn nhưng hóa ra nó là cuộc đời. Không phải thế. Chị có hiểu cái cảm giác đấy không? Giống như là bạn tưởng bạn lựa chọn 2 phương án, nhưng thực ra mình đều đã manage nó. mình đều đã mọi thứ nó sắp đặt nó hết. Thì cuộc sống em thấy đôi khi nó cũng là như vậy đấy. Nghĩa là em tưởng rằng là em có thể em làm chủ mọi thứ. Khác đi. Ở cuộc sống thì nhiều người nói rằng là mình là một người chủ động, lựa chọn điều này, lựa chọn điều kia, và mình đã làm được những điều mình lựa chọn. Nhưng mà thử nghĩ kỹ lại xem, những sự lựa chọn đấy đôi khi là một sự sắp đặt. Và nếu như bạn không lựa chọn điều đấy vào lúc đấy, không được. Thế là cuối cùng nó đến ngày hôm nay, và cuộc sống lại cho mình những lựa chọn mà nếu không chọn, không được. Em nhìn lại thì em thấy cái thời gian mình đã qua là lâu hay nhanh. Chị nhá, nhìn thấy chị em mình còn ngồi bàn chuyện Linh vẫn chưa làm một cái điều này. Dạ. Linh biết cái điều đấy là điều gì đúng không? Dạ. Em đang phân tích câu hỏi của chị. Linh luôn muốn làm một cái live show. Có thể bây giờ nó thay đổi, nhưng cái thời điểm đấy, và hồi đấy là chúng tôi nói là trước 25. Trước 25. Đấy, và bây giờ thì qua 25. Chị thấy không, mà dù thực sự là không phải là điều kiện làm live show mình không có, mà đúng là đấy, nhưng mà đúng là đây rõ ràng em có sự lựa chọn chứ em hoàn toàn chọn là không làm đúng không? Cũng không phải ạ, cái đấy là một cái sự lựa chọn rằng là chưa đấy, cái đấy em lại phải nói với chị rằng nó đúng là cái đó, mình đã lựa rồi mà, mình đã chọn là mình nhất làm rồi mà nó không xảy ra. Còn có những cái mình chọn, mình không chọn nhá, nhưng nó xảy ra là nó xảy ra. Nên ý em vừa nói là ý là mình tưởng mình được chọn nhưng mình không được chọn. Vâng. Thường là như thế, em cảm giác là như thế. Đấy là hoặc là sẽ chỉ cho mình lựa chọn những cái đơn giản thôi, và mình nghĩ rằng mình tưởng mình là mình được chủ động đấy, nhưng mà thực ra những cái lớn toàn cuộc đời chọn cho mình hết. Đúng không? Cái đấy thì chị hoàn toàn tin nhá. Bởi vì chị nghĩ là chị hay nghĩ là thực ra một cái kiểu người mạnh mẽ sẽ là như này: tôi không bao giờ đầu hàng số phận. Đúng không? Ném cho tôi cái gì nhỉ? Quả chanh gì đấy thì phải pha thành công nước chanh gì đấy, ném gạch thì xây nhà. Đấy. Nhưng mà sau này cuộc sống dạy cho chị một điều là nếu mà mình phải cố gắng quá ấy, thì có cái gì đấy không ổn. Mình đã cố hết sức rồi mà vẫn chưa được ấy, thì là lúc phải ngồi im chờ đơn giản thời điểm chưa đến. Thế ạ, em lại có một cái như này, có nghĩa là em lại nghĩ là mình đã cố gắng đến tầm này rồi, vẫn chưa được, có nghĩa là chưa đủ, mình sẽ cố gắng thêm. Rồi. đấy là có những khoảnh khắc em là một người như vậy. Nhưng mà em lại nói về một cái thế giới song song mà chị vừa nói ấy, thì chả ai biết rằng là chắc là ít người biết là em là một bạn siêu lười ấy. Em hoàn toàn thích một ngày không phải làm gì. Chị nhìn cái bộ móng tay của em mà chị biết rồi. Với cái móng tay này thì em có thể làm được gì chứ. Em là một người có thể nói là siêu lười, và
thích hưởng thụ. Thế một ngày siêu lười của em sẽ diễn ra như nào? Thực sự là em sẽ ngủ bất tận. Mà không phải là sau này em bắt đầu áp lực công việc, bắt đầu từ xưa đã thế. hồi xưa hồi nhỏ là em đã chuyên gia là dễ bị đi học muộn. Mà em luôn tìm những cách dáng để giải quyết mọi thứ thật nhanh nhất để mà em có thể được đi ngủ. Tại vì thực sự em cũng không biết nữa. Và em là một người rất là xấu tính, rằng là lúc nào mà em đang ngủ mai gọi em dậy là em rất là cáu kỉnh. Em rất là cáu kỉnh. Và em sẽ dậy xong rồi em sẽ xuống dưới nhà. Đương nhiên là em sẽ không nấu ăn rồi. Tại vì em rất là lười. Và em nghĩ rằng rất nhiều những cái đồ trong tủ lạnh ra sơ chế, xong rồi cắt gọt, xong rồi nhiều thứ, rồi xong rồi nấu ra xong rồi thì chắc mình cũng chán rồi, mình chẳng muốn ăn nữa kiểu đấy. Thì là em sẽ gọi một cái gì đấy để ăn. Xong rồi sau đấy thì em có thể gọi hoa về cắm. Gọi hoa về cắm là bởi vì em rất là thích hoa, cây cối. Nhưng mà trong lúc cắm hoa thì em cũng than là tự dưng rước việc vào người. Nói chung là em sẽ hạn chế tất cả mọi thứ là em phải làm gì. Ngay kể cả chuyện mặc đồ đẹp ra đường là cũng là một việc phải làm rồi. Cho nên là em cũng sẽ em là siêu lười. Và em nói chung là em không phải là một người thích hoạt động. Rồi, được rồi. Em hoàn toàn không phải là một người thích hoạt động. Nói chung là em còn muốn rằng là kiểu sẽ có một ai đó làm mọi thứ, mọi việc cho mình, kể cả chuyện lấy một cốc nước cho mình. Mọi thứ cho mình, hoặc là bật cái điều hòa cho mình ấy kiểu. Có những lúc mà em thực sự nếu mà người ta gọi là chúng ta đang sống trong thời công nghệ, Linh. Em là siêu low tech. Không, đến một lúc em vỗ tay thì sẽ có robot. Đúng rồi, em nên tiến vào một thế giới như thế. Đấy là hành tinh của em. Vâng, em là một hành tinh mà em mong muốn rằng là mọi thứ sẽ tự có, không cần phải lao động. Thức ăn thì có. Đại loại đấy là một thế giới trong tưởng tượng của em. Okay. Chị đang nghĩ hỏi cái gì chị quên mất. Không cần phải đi kiếm tiền nhưng mà mọi thứ vẫn luôn có. Không cần phải kết hôn nhưng mà vẫn có con. Cũng không cần phải chăm sóc con. Nhưng con vẫn ngoan đúng không? Vẫn yêu mình. Ngoan. Đấy là đỉnh cao của sự lười của em trong một cái ngày, cái thế giới mà em tưởng tượng. Nhưng mà maybe là khi mà em sống trong thế giới này, có khi em sẽ lại muốn được như bây giờ. Cho nên là em sẽ không tưởng tượng những thứ mà nó sẽ chẳng bao giờ xảy ra. Mãi mãi cô Linh không được lười. Chị thì nghĩ là nhá, não mình về bản chất là nó lười đúng không? Nó luôn. Nhưng mà em còn lười kinh khủng cơ. Em chưa thấy một ai mà đến một cái đỉnh cao lười như em thật. Chị không muốn biết điều đấy đâu. Cả chị đang nhìn em xinh đẹp như vậy thì không. Có nhiều chuyện mà em không kể ra được ạ. Đấy, nhưng mà thế thì nhá, trong một cái ngày lười như thế, cái điều gì là quay trở lại là cái động lực lớn nhất khiến mà em gọi là em đứng dậy và đi làm việc? Thường nó sẽ là đến từ cái gì? Đến từ suy nghĩ của em. Tại vì một ngày lười đấy cực kỳ hiệu quả. Thực sự nó khiến cho em cảm nhận được một cuộc sống không làm gì là như nào. Và nó cho em nghĩ rất nhiều. Nhìn mây trời cũng có thể nghĩ ra triết lý. Nhìn mây trôi tôi cũng nghĩ ra triết lý rằng cái mây này nó trôi qua đây và nó sẽ mãi mãi chả bao giờ một đám mây tương tự trông giống như thế và trôi qua lần thứ hai, kiểu như thế. Okay. Nó sẽ thành một thứ triết lý khác. Thế xong rồi nhìn ở phía dưới thì thấy thủy triều thì nước lên, sống nước cạn rồi mọi thứ dòng chảy. Vậy thì lúc nước lên phải làm gì, lúc nước cạn thì phải nên như thế nào. Cái nhà em ở trên cao em nhìn. Để xong rồi em mới thấy rằng là đấy, nhiều những cái mà thực sự trong một cái ngày mình ngưng nghỉ cái bộ não của mình thì lúc đấy là một bộ não làm việc tốt nhất. Đúng. Nó làm việc một cách hiệu quả kinh khủng. Và thường rằng những cái ca khúc hay hay là những cái ý tưởng MV sẽ nảy ra vào lúc đấy. Thế xong rồi tự dưng rồi mình cảm thấy là đấy, nghĩ ra rồi đấy, thế thôi là mai lại được đi làm. Không, chị thấy một cái điều trái ngược là như này. Tức là lười nhưng mà
làm cái gì thì nó cũng nhiều. Ví dụ nhá, những cái MV của em ấy, đúng không? Những thứ mà em rõ ràng em công nhận là nó nhiều hơn, nó nhiều hơn cái mức. Chị nghĩ là chị nghĩ là em biết chắc một điều là mình làm đến đây là mọi người đã nể lắm rồi, nhưng mà đã thế thì làm hơn, kiểu tức là dạ không, em vẫn rất hiểu quy luật này thì sẽ tràn. À thế à? Em là người thực sự hiểu điều đấy. Nhưng mà trước khi nó tràn thì mình phải nhấn nó đến mức đủ. Nhưng mà thực ra đủ với người này á, tức là có thể đủ với người này nhưng mà lại nhiều với người khác. Dạ vâng. Hoặc là có thể nhiều với người này nhưng mà chưa đủ với... Thì bắt đầu lúc đấy mình sẽ được trả lại bằng những tín hiệu. Khi bắt đầu có tín hiệu thì mình sẽ làm kiểu khác. Thì cái đó nó phải là một cái sự gọi là mình phải quan tâm đến những người đang quan tâm mình chứ. Chỉ cần một cái sự quan tâm hay là lễ diễn trên sân khấu ấy. Có một người anh đã từng nói với em là khi em nhìn vào đôi mắt của một khán giả thì hàng triệu khán giả thì sẽ cảm nhận được rằng em đang nhìn vào đôi mắt của họ. Có nghĩa rằng là những cái lời tâm sự của khán giả của mình ở trên mạng ấy, thực sự đó là một sự quan tâm. Và khi mình thực sự quan tâm đến một người thì triệu người sẽ cảm nhận được rằng mình sẽ đang quan tâm, mà thực sự mình đang quan tâm thật. Và nếu mình không quan tâm thì mình quan tâm đến cái gì đây trong sự nghiệp của mình? Bởi vì họ chính là những cái người mà đang lắng nghe những cái sản phẩm của mình mà. Chị nghĩ là một cách bẩm sinh em có cái nhạy cảm của cái việc là mình sẽ đoán được ở phía đối diện như thế nào. Có nhiều người không có cái sự nhạy cảm đấy. Và em cũng không biết nữa. Không, thì ví dụ như chị nói về việc là khi mình nhìn vào mắt, đâu có phải là có rất là nhiều người nhìn vào mắt mình, nhưng tại sao lại có một số người sẽ đọc được mình suy nghĩ, còn một số người thì không, đúng không? Thì nó là cái câu chuyện nhạy cảm khi làm nghề, mà nhất là một cái nghề mà liên quan đến nghệ thuật. Nó có cái sự ở em nó có một cái sự quyết tâm mà nó có khả năng xoay chuyển. Thế nhưng mà em lại nhắc đến sự hồn nhiên thì chị không biết là mình cân bằng tất cả những cái điều đấy như thế nào. Nó có một cái công thức không, hay là nó đơn giản là nó đến qua nhiều năm làm nghề và mình quan sát suy nghĩ thì nó sẽ xảy ra. Làm thế nào để vừa nghĩ rất là nhiều mà lại vẫn hồn nhiên? Có nghĩa là cái đó là một cái đúng đấy. Cái đó là một cái mà em đã phải đi sâu vào suy nghĩ của mình, và mình tìm chính mình ra. Mình cuối cùng là con người như nào nhỉ? Cuối cùng mình là kiểu người như thế nào? Em nghĩ rằng là mọi thứ khi mình làm thì rõ ràng mình phải suy nghĩ. Tại vì nó không còn là cái quyết định của riêng mình, nó ảnh hưởng đến cả một tập thể đang chạy theo mình, cả một cái trách nhiệm của mình dành cho rất nhiều những người khác. Cho nên mình buộc phải suy nghĩ. Cái nhạy cảm của mình nữa thì mình phải rèn luyện. Nhưng mà khi đã cố gắng làm thật tốt hết rồi, mình đã yêu thương cái đứa con tinh thần của mình đến mức mà mình lo lắng cho nó mọi thứ rồi, xong đến ngày ra mắt là em hoàn toàn hồn nhiên. Em không còn nghĩ gì nữa. Và thực sự lúc đấy em nghĩ đây là bây giờ là phải, tại vì có những thứ chị nắm giữ được, có những thứ chị không nắm giữ được, không còn là cho nên chị phải biết rằng là có những lúc là trách nhiệm của chị buộc phải nắm giữ. Nhưng đến khi nó là trách nhiệm của cuộc đời rồi thì chị phải thả trôi. Bởi vì nếu mà chị không làm điều này thì chính chị sẽ tự giết mình trước. Mệt. Vâng. Bởi vì có những thứ chị không kiểm soát được thì tốt nhất là không kiểm soát nó. Và mình chỉ định hướng nó thôi. Mình định hướng nó là nên như thế này vào khoảnh khắc này, thời gian này thì nên tiếp thêm cho nó một chút năng lượng ở cái này, ở cái kia, để cho cuộc đời lo lắng cho. Thế nên là nhiều lúc em cũng phải học cách đấy. Ngày xưa là em sẽ đi đến tận cùng, và em nghĩ rằng là em phải thử nhiều cách chứ. Bởi vì em cũng, đây là lần đầu tiên em sống trong cuộc đời này, em đã có kinh nghiệm đâu. Ai cũng như vậy thôi. Thì em sẽ phải thử nhiều cách, và mệt mỏi nhiều cách, hay là hân hoan vui sướng nhiều cách, rồi mình mới bắt đầu chọn ra một cách nào mà cảm thấy là nó vừa kiểm soát được cái chất lượng của sản phẩm, nhưng mà sau đó mình lại để cho nó một cái không gian sống mà chính mình cũng được thả lỏng, được thoải mái. Thì cái đấy là cái lúc mà nên hồn nhiên. Thì em nghĩ rằng là hai cái việc đó em sẽ cân bằng. Và có những lúc mọi người nghĩ rằng là em chắc đang bận lắm. Thực ra chẳng phải, thì hôm đấy lại có thể chính là cái ngày mà em đang lười ở nhà không làm gì hết. Mà em biết từ chối hơn, em biết cân bằng hơn, em biết từ chối hơn.
việc vui nhất của em khi làm một cái album rồi bắt đầu ra rất là nhiều các cái single này là gì? Việc vui nhất đấy ạ? Tức là em vui nhất khi cái lại việc này chị thấy em làm nó rất là cái tính concept. Cái này thì không cần phải khen nữa, báo chí khen đủ rồi. Nhưng mà chị biết đây là album Vol 4 rồi. Thế nhưng mà cái concept của cái album, cách nấu nướng nó rồi thả nó ra rồi... Ê, chị nói về nấu nướng, đấy chính là một hình ảnh em rất là thích và em đã từng ví nó như cái cách làm việc ấy. Có nghĩa rằng là nấu nướng thì đương nhiên là nó cũng sẽ phải có những công thức, đúng không chị? Nhưng mà cái món ăn thì nó ngon, nó không phải là bởi vì bạn làm đúng công thức. Nó là cái sự sáng tạo thêm của người nghệ sĩ, của cái người đầu bếp. Thì cách làm nhạc đối với em nó cũng là như vậy. Bạn sẽ có những cái công thức để bạn tạo nên nó. Nhưng mà để mà nó ngon hay không thì nó phải là cá nhân của mỗi đầu bếp. Mà nó ngon theo cách nào, có vị Á, vị Âu, vị nhiều vị thì và cũng có những cái món ăn mà nó là công thức của rất nhiều vị. Thì em không nghĩ rằng là thực ra ở nước ngoài ấy, cái việc mà một người nghệ sĩ giữ cho mình một cái gọi là signature, một cái dấu ấn riêng, một cái bản thể nó rõ ràng ấy, thì nó diễn rất nhiều rồi. Mỗi một ca sĩ đi theo một hình tượng nào đó mà họ không phải là họ đi theo mà nó là chính họ. Và cái dấu ấn đấy nó càng ngày càng rõ nét hơn bởi những cái lựa chọn của họ cho cái món ăn mà họ gửi đến cho khán giả. Thì em cũng đang cố gắng phấn đấu để hướng mình có thể trở thành một cái người. Nhưng mà trong tất cả các khâu nấu nướng đấy ấy, có cái phần nào em đặc biệt yêu thích không? Từ lúc mình chuẩn bị này, đến lúc mình quay này, đến lúc mình gọi là đấy present lên này, đến lúc mình tung ra. Em nghĩ rằng là em yêu thích từng bước luôn ấy. Có nghĩa rằng cái ngày đầu tiên em nhớ rằng là em thấy mọi người đang bắt đầu hoang mang về những gì diễn ra ở trong xã hội sau 2019 khi dịch bệnh bắt đầu mới xuất hiện. Và em bắt đầu có những câu hỏi về kinh tế, bắt đầu có những câu hỏi về tình duyên, bắt đầu có những cái hoang mang. Thế xong rồi em mới nghĩ rằng nếu như một bài hát mà nói lên được những cái sự hoang mang đấy nhưng lại không ở cái thể tiêu cực mà là ở một cái sự tích cực thì hay nhỉ. Em yêu cả những cái lúc mà em bắt đầu nghĩ ra nó. Xong rồi kể cả những cái cú điện thoại. Vậy thì ai sẽ là người sáng tác phù hợp với ý tưởng này? Vậy thì cái khúc này nên có một cái gì đó nhấn. Và cú nhấn đấy nó sẽ rơi vào điểm nào ở trong cái 3 phút nhạc đấy. Và đoạn nào sẽ là đoạn mà mọi người hoàn toàn có thể cởi bỏ tâm hồn và nhảy múa theo và hát theo. Và mình sẽ có một cái loại nhạc cụ nào để ngay một phát sẽ ấn tượng. Nghĩa là từng cái rất là nhỏ như thế mà nó không phải là, nó là một cái dòng chảy ở trong bộ não em không phải là cố tình để mà thực sự là mình sẽ gạch đầu dòng ra nó phải như thế. Nhưng mà tự dưng khi em nghĩ về nó, thế là bộ não của em nó giống như là giải mã ra hết mọi thứ để mà nó sẽ trở thành hiện thực. Thế là và để nó trở thành hiện thực em sẽ phải làm từng bước như vậy. Thế là em sẽ gọi điện cho nhạc sĩ, xong em sẽ bắt đầu nghĩ rằng là nếu mà như vậy thì bối cảnh của nó sẽ là như thế nào. Em sẽ gọi điện cho đạo diễn, xong rồi nếu mà như vậy bài hát này nếu mà hát thôi sẽ chưa thể nào rõ được tất cả những cái ý tưởng, một cái sự truyền tải nào đấy thì cần phải có rap hay sao đấy. Thì bắt đầu ai sẽ là người hợp với ca khúc này. Nghĩa là em là một người kiểu cho nên là thực sự là khi ai đó hỏi về công tác sáng tạo và tạo nên một sản phẩm, em có thể nói từ sáng đến đêm luôn ấy. Tại vì nó là đam mê chị ạ. Thì giống như cái ca khúc Si Tình cũng thế. Nghĩa là một bài hát như thế này, ỏi dễ thương như này thì vậy thì mình sẽ bối cảnh quay ở đâu nhỉ? Một cái sự chân chất, một cái tình yêu đáng yêu dễ thương mà chân chất, không có gì cả màu mè chắc ở miền Tây sẽ là rất hợp. Nghĩa là em sẽ có cái ý tưởng từ những cái điều đó và nó nảy lên, nó pop lên như vậy. Và em cứ thế và đi theo. Cái quan trọng nhất ấy là mình phải kiên trì đi theo. Cái quan trọng nhất rằng là dù có chuyện gì xảy ra ngáng đường, hay dù có một sự từ chối nào, hay dù có một sự delay nào, thì mình buộc vẫn phải đi theo. Mà mình phải tin rằng nó sẽ xảy ra. Và mình tin rằng là khi nó xảy ra nó sẽ đẹp lắm. Và mình sẽ phải bám trụ với nó để đi theo.
và bằng cái nhiệt huyết của mình thôi thì mình sẽ thuyết phục được những người mà tin rằng là khi nó xảy ra thành hiện thực nó sẽ tuyệt vời lắm. Thế là bọn mình cùng tạo nên cái sự thật đấy. Rồi, chúng tôi vừa tạm break một tí để uống nước, quay trở lại. Chỉ có 2 kiểu nghệ sĩ. Một là không đọc comment và nghĩ là mình hiểu năng lượng của đám đông dành cho mình. Còn kiểu thứ hai là đọc mọi comment gửi đến cho mình. Em là kiểu giữa, nghĩa là em là chân trong chân ngoài. Nghĩa là em đọc xong em thấy thôi hôm nay đủ rồi, đọc thêm tí nữa là mất ngủ. Em biết à? Em biết có một cái định lượng à? Thế à? Em vâng, em sẽ đọc ví dụ như là hôm nay em sẽ đọc ở một nền tảng này. Xong rồi kinh quá, lịch trình của người lười. Được quá nhỉ. Thế rồi em sẽ nghĩ em ở nền tảng này, tín hiệu ở nền tảng này chỉ là như này. Em sẽ đọc nền tảng khác. Tại vì nhiều khi có những cái nền tảng mà nó sẽ khác nhau ấy, ở cái khách hàng ấy. Em sẽ đọc xong rồi em cũng đọc. Thì vì em thì chị em thì quá quen với những comment rồi. Mấy chục năm nay thì em đọc comment thì em cũng nhiều kiểu người em được gặp qua nhiều comment khác nhau lắm rồi. Cho nên là và chính em ngày xưa em cũng nói với chị như này, ngày xưa em cũng hay đi comment lắm. Rồi em chưa nổi tiếng ấy. Rồi, em cũng hay vào các diễn đàn xong em comment xong em là ê cái bạn này thì như thế này, bạn kia thì như thế kia này, ê cái chị này thì hay, cái anh này thì làm sao này, xong rồi diễn viên này, ca sĩ này. Ôi. Thế bây giờ em hiểu đúng không? Em hiểu cảm giác. Nhưng mà một cái comment như em biết là nếu mình dấn thêm một chút là mình sẽ mất ngủ. Tức là em sẽ biết là cái định lượng nào là đủ cho mình đúng không? Nhưng mà em đọc comment trong một tâm thế rằng là em hiểu em. Em không hoặc là nếu như có một ngày nào đấy mà sức khỏe mình nó không ổn mà mình bị tác động thì mình sáng ngay, mình sẽ tâm sự ngay, gọi người thân tâm sự luôn là ê tại sao người ta nói thế nhỉ? Ê xong rồi như nào nhỉ? Xong nhưng mà không nhưng mà mình cũng đã chuẩn bị biện pháp cho cái sau như thế rồi. Thì mình cũng xong rồi ê tại sao họ lại so sánh thế này nhỉ? Có nghĩa là em buộc phải nhu cầu mà trong cái tháp mà tâm lý là có những nhu cầu mà nếu mà mình bị mất cân đối là mình sẽ bị bệnh tâm lý. Mình sẽ phải có những cái nhu cầu đấy, mình sẽ được nói. Thì khi mà đọc comment em trong một tâm thế là em hiểu con đường em đang đi, và là em cũng hiểu rằng là cái step này nó đang là như thế. Và những cái lời nói như vậy là đương nhiên. Nhưng mà em luôn chị hiểu cái sức mạnh của em, nhưng em cũng luôn tạo ra một cái hình ảnh là có vẻ như không gì phá vỡ được em. Em nghĩ là em cũng không tạo được đâu. Cũng có thể rằng là nó là em cũng không phải là một người không có những lúc tổn thương. Điểm yếu thì em có đầy ra. Chắc chắn là em không bao giờ tìm kiếm, nghĩa là em chỉ hướng đến một cái sự hoàn hảo bằng cách gọi là mình cứ phải fix nó dần dần ấy, sửa đổi nó từ từ và tạm thời hiện tại chưa hoàn hảo thì lại sửa tiếp ấy. Chứ em chắc chắn không phải là người hoàn hảo rồi. Còn chính vì em hiểu em không hoàn hảo cho nên em chấp nhận những cái comment đấy nó dễ hơn. Có nghĩa là bởi vậy nên cái câu là em hiểu bản thân em ấy, nó không phải là cái câu tự cao, mà cái câu đấy là câu thực sự là em cũng không phải là đánh giá em cao quá đâu. Cho nên là em mới không bị tổn thương nhiều. Thường rằng là khi mà mình đánh giá mình cao quá và mình nghĩ rằng là mọi thứ nó là perfect rồi thì mình sẽ, khi ai đó chống phá thì mình sẽ cảm thấy rằng là họ không hiểu mình, họ không thể làm sao mà ai hiểu mình hết được. Có nhiều người họ hiểu thì họ cố tình họ không hiểu thì làm gì họ. Thành phần này hơi đông đấy. Nhưng mà em hiểu rằng là em không hoàn hảo và em có đầy thiếu sót, cho nên em đón nhận nó một cách rằng là đấy thì đúng mà. Mà là đúng mà thì thôi thì tranh cãi làm gì. Thế xong rồi em lại đọc những comment tiếp họ khen thì em bảo là cũng không đúng lắm đâu, mình cũng không thần thánh như thế đâu. Nghĩa là em biết chạm đất. Cho nên là em sẽ đỡ bị tổn thương hơn, mà cái đấy cũng phải học. Tại vì tuổi trẻ nào ai có thể nghĩ rằng là, em còn nghĩ rằng ngày xưa là em sinh ra trên đời này là trái đất sinh ra sẵn để chờ em sinh ra ấy. Chứ không phải là mọi thứ nó đã là như vậy và mình chỉ là một hạt cát.
Thì con người sinh ra bao giờ cũng nghĩ rằng là mình là mãi mãi. Sau này khi cuộc sống gặp nhiều thứ thì mình mới hiểu rằng là mình sẽ nhỏ bé thôi, và mình không đặt cái tôi của mình lên trên mọi thứ. Thế là từ đấy mình dễ sống hơn. Và mình tập trung được vào việc của mình hơn. Thì cái chuyện đọc comment nó là như thế. Có nghĩa là dù em có tác động như thế nào thì em cũng phải giữ một cái thế cân bằng. Chứ không phải là em sẽ có một hình ảnh là phải mạnh hay là cái gì đấy. Cái đấy là mọi người đánh giá. Cũng có thể là qua câu chuyện của em nhiều năm rồi, và mọi người thấy rằng là em thì bây giờ cũng đã vượt qua. Em nghĩ đấy là số phận đã cho em một sự may mắn, chứ không phải là bởi vì em mạnh hay là em gì mà em vượt qua được. Bởi vì cái sự vượt qua này nó không hẳn là mạnh là được. Nó không phải là mạnh là được. Nó và cái quan điểm của em về cái sức mạnh nó cũng hơi khác người. Nó cũng không phải là cứ có tính chiến đấu thì sẽ thắng. Cho nên là mọi thứ cứ từ từ nhẹ nhàng thôi, và mình sống đúng với cái lý tưởng của mình thôi. Thì một ngày nào nó đến được thì là một cuộc đời may mắn. Còn nó không đến được thì cũng chả hoài phí. Mình cũng đã sống ý nghĩa kiểu như vậy. Thế là mọi người đã nói rằng em mạnh mẽ hay gì đấy, chứ thực ra em đơn giản lắm. Em là một đứa trẻ có thể gọi là rất đơn giản và rất dễ tin người, và nhìn mọi thứ màu hồng, và ai hứa gì em cũng tin. Ai hứa gì em thực sự tin thật, và em luôn luôn là nghĩ rằng họ sẽ nói thật ít nhất một lần. Kiểu bây giờ vẫn như vậy. Em vẫn như vậy. Họ hứa ngày bao nhiêu đưa nhạc là em vẫn tin. Họ là ở đây tự giật mình. Ví dụ như thế, hoặc là hứa là như thế nào đấy, là em cứ đúng giờ đúng ngày là em bảo đâu rồi. Em vẫn chưa tin, bởi vì là không tin người ta thì mình cũng thiệt chứ có gì đâu. Thế đấy là ngoài cuộc đời. Thế trong âm nhạc em nghĩ năm nay thì em sẽ là một người như thế nào? Em cứ hình ảnh trong âm nhạc ấy, đúng không? Chị thấy rất là nhiều màu này. Tại vì em nghĩ rằng là thôi thì nếu cuộc sống nó có nhiều màu sẫm thì mình tô nhiều màu sắc lên cho nó thú vị. Thì em bản thể em là một đứa thích màu đen. Em chỉ mặc đồ màu đen hầu như thế. Nhưng mà em nghĩ rằng là em thử khác đi xem nào. Vài năm gần đây thì em bắt đầu thích nhiều màu sắc hơn, và em bị thu hút bởi những thứ nhiều màu sắc. Em cảm thấy bị thu hút, và em thấy là nếu một cuộc sống có nhiều màu sắc, mà những cái màu sắc đấy nó tổng thể hài hòa trộn lẫn vào với nhau thì nó thú vị. Và phải trộn lẫn sao mà khiến cho nó hài hòa. Thì đấy là một cái thử thách mà em muốn làm. Thì là những cái màu sắc này em sẽ đều khiến cho nó trở nên thú vị hơn. Và em có phải là tuýp người sẽ hình dung là mình trở thành ai trong 10 năm tới không? Em có. Em sẽ thành ai? Thì vẫn là em thôi. nhưng mà lúc đấy sẽ làm gì như thế nào? Em cũng không dám nói trước. Nhưng mà đúng là em của ngày hôm nay là sự tưởng tượng của em của 10 năm trước. Vâng. Em cũng thích ngành bán lẻ nữa. Okay. Em cũng thích ngành bán lẻ. Tưởng nhầm show, tưởng nhầm Vietnam Innovators. Em cũng thích ngành bán lẻ, em cũng thích tài chính. Okay. Em nghĩ 10 năm nữa thì hóa ra vừa rồi em nói là nếu phải làm cái gì tài chính là thật à? Hay là em thích thôi. Em thích. Thì cũng giống trước đây 10 mấy năm em nói là em thích nghệ thuật đấy. Thì thực sự là nhưng mà những gì em làm em nghĩ nó cũng vẫn liên quan đến cái đẹp. Ngành bán lẻ. Được rồi, ok, hiểu. Tức là em sẽ làm một cái brand gì đấy của em đúng không? Và em cũng đang suy nghĩ. Em cũng đang suy nghĩ. Khi mà Linh nói là Linh đang suy nghĩ thì các bạn ạ, điều đấy được dịch ra là tôi đã làm xong hết kế hoạch rồi. Chỉ là tôi chưa nói với chị thôi, đúng không? Không ạ. Là chưa ạ. Em cũng mong là nó sẽ thuận lợi. Và em nghĩ là mình sẽ làm nó một cách tử tế nhất. Còn số phận nó như nào thì lúc đấy em lại hồn nhiên thôi. Đấy là sự nghiệp. Thế còn cuộc sống của em nghĩ 10 năm sau Hoàng Thùy Linh sẽ như nào? Em nghĩ em sẽ luôn vẫn phải có công việc. Nó có thể chuyển từ trạng thái này trạng thái khác gì đó, nhưng mà em sẽ luôn có công việc.
Và em sẽ có một nhóm bạn thân có thể nói đủ thứ trên đời. Và chắc chắn là sẽ có con rồi. Em rất thích trẻ con. Thực ra chị thấy nó nhiều màu sắc như này á là bởi vì em thích trẻ con á. Em muốn rằng là nhà của em á, MV của em khi mà bật lên á là các bé sẽ thích, các bé sẽ bảo là mẹ ơi bật cho con nghe đi, kiểu như thế. Thì như vậy thì mình sẽ phải làm những cái điều gì đó liên quan đến thế giới quan của các bé. Nó là nhiều màu sắc, nó không phải là những màu mà sau khi trưởng thành người ta gặp phải. Em muốn là như vậy. Thì đấy cũng là một cái phần mà lý do vì sao mà âm nhạc đoạn này của em rất nhiều màu sắc. Và em cũng đang tô cho tâm hồn của em nó nhiều màu sắc lên. Mà đấy, còn lười thì vẫn sẽ có những khoảnh khắc lười. Vâng. Chắc chắn rồi. Em mà không lười thì không phải là em rồi. Em có trong những lúc lười thì em có phải là tiếp đọc sách không? Có đọc sách không? Em có. Thành ra nó có một câu hỏi như mày quá. Sợ với người lười không đọc sách không được hỏi câu này. Nhưng không phải là quá nhiều. Được rồi, không sao. Vâng. Có đọc là được rồi. Một câu hỏi kinh điển của chị. Đấy là nếu ngày mai phải lên hoang đảo, khi đi chỉ mang theo một cuốn sách thì đấy là cuốn gì? Chị biết là em biết rồi đấy, nhưng mà em nói thế nào? Không. Em có một cái bộ 4 cuốn sách mà một chị. Đương nhiên là như này, nếu mà thực sự là em sẽ chả bao giờ chọn lên hoang đảo đâu. Được rồi, chị hiểu. Một cuốn sách thì đương nhiên rằng là sẽ là 4 cái cuốn mà đợt này em hay đọc nhất. Nó là một cái bộ sách mà nó gồm có cuốn Chớ vội vã dù dòng đời xô ngã, rồi là những cuốn là Mỉm cười dù cuộc đời là thế. Nó có 4 cuốn. Thì nó là những cái cuốn mà ngay kể cả nhìn cái bìa cũng đã thấy dễ thương rồi chị. Nè. Rất là dễ thương. Chị xem nào. Có 4 cuốn. Cuốn dịch của Giastro. 4 cuốn này là lúc mà em stress ấy, thì chị Tăng Thanh Hà gửi cho em. Chị Hà gửi cho em thì em cũng rất là thích 4 cuốn này, tại vì nó khiến cho cuộc sống của mình dễ chịu lắm. Dù là mình có gặp phải vấn đề trong cuộc sống này thì thực sự là nó cũng không quá quan trọng đến thế đâu. Nghĩa là mọi người đang nhất là phải có cái này hay phải đạt được cái kia, hay là phải cái chữ phải nên bỏ bớt đi. Mọi thứ có thể có thể không. Được rồi, ok. Không phải mang 1 cuốn mà là 4 cuốn. Vẫn câu hỏi hoang đảo. Nếu em chọn một người để đi cùng thì đấy là ai? Một người để đi cùng ạ? Em không biết ngày trở về nhá. Ê, tại sao lại không được chọn cả hai bố mẹ hả chị? Không, thực ra là như thế này. Thực ra em nghĩ rằng là bố em là đàn ông mà, cho nên là lại dùng đến việc tay chân rồi. Bố em rất là có một cái cuộc sống mà rất là gọi là thanh thản ở trên Tam Đảo ấy. Là lúc nào bố cũng trồng cây, bố cũng nuôi gà, rồi có một cuộc sống rất là thoải mái. Nhưng mà em nghĩ rằng là người mà khó sống có thể thiếu em được đấy là mẹ em. Đấy, thì em nghĩ rằng là em sẽ đi với mẹ. Ok, cảm ơn Linh. Chị nghĩ là những cái câu hỏi này thì nó để hỏi để mình. Nhưng mà chị nghĩ là nó không phải là cho mỗi khán giả xem, mà nó sẽ cho em. Tại vì mình phải đặt vào một cái tình thế nó hơi khác một chút xíu, và mình phải lựa chọn và mình phải suy nghĩ mình sẽ nghĩ đến điều gì. Nhưng thường thì là em khi mà vào một cái tình huống lựa chọn là em thường hay mix nó vào lắm. Em không có. Đúng rồi. Em hay mix nó vào, em không có lựa chọn. Chị nghĩ là em thì sẽ không phải là người sẽ luôn question mọi chuyện, sẽ luôn hỏi là tại sao tôi không được cả hai mà lại phải là một. Chị nghĩ là như thế, tức là mình hay sẽ là làm thế nào để nó sẽ dung hòa được cả hai, đúng không? Đấy, đọc sách cũng là như thế. Em hay có những cái cuốn sách ở trên đầu giường, và nếu mà một cái lúc nào đấy trong tâm thế nào đấy mình cần một câu trả lời nào đấy, em sẽ sửa bất kỳ một trang nào đấy ra và em đọc. Và em rất hay đọc được những cái câu mà nó giống như trả lời đúng cái lúc đấy của em.
Em rất hay như thế, cho nên là em hay để những cuốn sách mà em thích ở trên đầu giường, thì xong rồi sẽ có những cái giải pháp, lúc đấy tự dưng em mở bất kỳ và em đều có thể thoát được khỏi cái suy nghĩ tiêu cực lúc đấy của em, hoặc là một cái chưa gỡ rối được thì lúc đấy gỡ được. Chị nghĩ cứ làm cách đấy nữa cũng được. Chị cũng thích cái việc là mình có một cái cuốn sách ở đầu giường. Thực tế là cái show này rất là hay được phỏng vấn những tác giả sách. Và họ được gọi là những người nhiều chữ, nhưng mà ai cũng có nhiều tâm tư và ai cũng có những cái cuốn sách gối đầu giường. Và chị nghĩ sách vở là một cái thứ tuyệt vời, bởi vì mình được đưa ra một cái thế giới khác với thế giới của mình. Và chị nghĩ là một người như em thì đúng lại mình sẽ biết cách là trộn cả thế giới của mình, những thế giới bên ngoài để thành em một cái cũng thế siêu giới tò mò thật ạ. Em siêu tò mò, và em là một cá nhân mà luôn nghĩ trong đầu rằng tại sao một ngày chỉ có 24 tiếng và tại sao tôi chỉ được sống cuộc đời của một người nghệ sĩ. Tôi muốn biết thêm về những cuộc đời khác, kiểu như vậy. Em luôn là như vậy, cho nên là em rất là thích đọc những cái tâm tư, suy nghĩ của người khác, hoặc một cái thế giới quan nào đấy mà mình sẽ tìm hiểu thêm, nó sẽ thú vị thêm. Còn cho khán giả của Hoàng Thùy Linh thì trong cái lúc giữa giờ thì chúng tôi đã chia sẻ một loạt những sự kiện sẽ xảy ra trong năm nay, nhưng mà Linh vẫn chưa công bố vội cho nên là cái này sẽ để cho nhường quyền của Linh sẽ thông báo với mọi người khi nó đến dịp cần. Nhưng mà ít nhất thì vào cái đầu năm thì mình cũng thấy là đã có một cái sự khởi đầu khá là suôn sẻ trong cái màn comeback của Linh cho năm nay. Nhưng mà ngoài cái lý do về việc là Linh comeback rồi có 2 cái single thành công, thì lại quay về cái lý do mà chúng ta ngồi đây, bởi vì là lúc mà chúng tôi thu âm thì sớm hơn một chút xíu, nhưng mà cái ngày mà lên sóng thì sẽ là ngày 4 tháng 3, tức là chỉ còn 4 ngày nữa sẽ đến ngày Phụ nữ Việt Nam, ngày Phụ nữ Quốc tế. Nếu mà có một cái lời nhắn gửi cho những bạn nữ có thể trẻ hơn Linh, có thể còn đang suy nghĩ xem tôi là ai, tôi là phụ nữ hay là tôi là bản thân mình, thì Linh có thể nói gì? Thực ra những cái câu dạng vĩ mô em xếp những câu như vậy là dạng vĩ mô, tại vì em thì bản thân em ít khi đặt mình vào tình huống để khuyên người khác hay gì. Tại vì em nghĩ rằng là mỗi người sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau của cái cuộc sống, cũng như cái tình huống khác nhau, nhưng mà cá nhân em thì sẽ có một điểm chung rằng là phụ nữ thì luôn luôn phải yêu thương bản thân mình, luôn luôn phải yêu thương bản thân mình. Cái câu này thì em nghĩ rằng nhiều người nói nhưng không phải ai cũng làm được. Và thực sự là cái vẻ đẹp của phụ nữ ấy, em đã nói với chị lúc nãy rằng là có một cái nhãn hàng mà em đại diện, thì có một cái câu slogan mà em rất là thích là strong is beautiful, nghĩa là cái vẻ đẹp nó không chỉ nằm ở bên ngoài đâu, và cái sự mạnh mẽ nó không phải là một cái sự gọi là cần phải sắt đá, nó có thể là mềm mỏng, với sức mạnh của sự mềm mỏng. Và cái vẻ đẹp khi mà cái tâm hồn của mình nó đủ đầy và cái bình chứa của mình nó được nới rộng, thì mình sẽ thấy là còn quá nhiều thứ để mà mình có thể chứa đựng ở trong tâm hồn của mình. Và cái đấy nó sẽ khiến cho từng cái hành động, từng cái cử chỉ của mình nó có sức sống hơn, và nó có cái năng lượng hơn. Và khi mà đã có một cái năng lượng đẹp rồi thì mọi thứ quan điểm của em về một người phụ nữ đẹp nó là như vậy. Và cái sự hoàn thiện đấy em vẫn đang trong quá trình hoàn thiện mình, và em mong rằng em sẽ rủ được nhiều những người phụ nữ khác cùng hoàn thiện với em, cùng đẹp theo một cách rất là riêng biệt. Linh thì quá là perfect cho ngày phụ nữ, bởi vì đấy, cái điều mà thì mình cũng quý nhất ở Linh trong nhiều năm đấy là cái ngọn lửa thì vẫn còn, nhưng mà cái sự dịu dàng cũng là một cái cân được. Và nếu mà vừa có được cái sự chỉn chu kín kẽ trong sự nghiệp, trong công việc, nhưng lại vừa có đủ cái sự hồn nhiên,
với cuộc sống ngoài kia. Vừa một người thành công bận rộn, vừa đủ thời gian để lười, thì mình nghĩ là cũng là cái hình ảnh rất là tuyệt. Và đây cũng là lời đáp cho mọi người, những ai mà rất là kỳ lạ nhá, là cái thời điểm này thì Have a Sip Break đúng 1 tháng. Và trong cái rất là nhiều comment ở cái tập gần nhất thì nói là sao chị chưa mời chị Hoàng Thùy Linh. Ôi thật là chị. Và cũng rất là may là đến cái thời điểm này thì chúng ta đã gặp nhau và nói chuyện. Bởi vì thực ra Linh với mình thì mình rất là dễ để nói chuyện với nhau, và cũng có nhiều dịp để nói chuyện, nhưng mà chọn để gặp nhau vào cái ngày này cũng rất là đặc biệt, đúng không? Là điều rất là đặc biệt. Đúng rồi. Rất là đặc biệt. Em thì luôn ủng hộ phụ nữ rồi. Em thì rất là cũng có thể là bởi vì là ngay từ nhỏ khi mà mình cái hình ảnh của người mẹ của mình là một cái dấu ấn rất là lớn trong cái cuộc đời của em, thì em thực sự là em thấy người phụ nữ Việt Nam quá giỏi đi. Đúng là giỏi với nước, đảm việc nhà. Có nghĩa là đầu óc đi làm về rồi vẫn tất bật lo lắng cho những cái người mà mình yêu thương ấy. Cái điều đấy là một cái sự em vô cùng nể. Em còn chưa làm được điều đấy, thực sự em vẫn đang phấn đấu thôi. Nhưng mà thực sự là khi nhìn những người phụ nữ mà có thể làm được trọn vẹn thì em nghĩ rằng họ chắc là họ phải là siêu nhân đấy. Và thì mình cũng nghĩ là nên khuyến khích phụ nữ lười hơn là khuyến khích phụ nữ trọn vẹn, đúng không? Bởi vì chúng ta đúng không? Em rất là nể, nhưng mà thực sự là em cũng mong muốn rằng là dù có thế nào thì bản thân mình vẫn phải có một cái giống như là gì nhỉ? Một cái sự tự do nhất định, một cái không gian tự do nhất định, đúng không chị? Và thực sự là cái đó sẽ không ai làm cho mình đâu, trừ khi mình tự quyết định. Lười cũng là do tự mình mà, đúng không? Tự mình. Đôi khi lười một chút thì lúc chăm có khi lại hiệu quả hơn nữa. Ok. Cảm ơn Linh rất là nhiều. Cảm ơn tất cả khán giả của Have a Sip. Nếu bạn là phụ nữ, chúc bạn một ngày 8 tháng 3 thật là vui. Nếu bạn không phải là phụ nữ thì mình nghĩ là phụ nữ là món quà dành cho tất cả mọi người. Chúc các bạn thật là nhiều ngày vui. Một lần nữa cảm ơn Linh này. Cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại. Bye bye mọi người.